out of bed the same time. People talk about last night. Hey, I heard through the grapevines that guy just broke her heart. Are we just running backwards? Every page has got the same words. I'd rub my eyes again, but there's no point, just play along. It kinda seems like old news when yesterday's still ahead of you. And it feels like another blurred out party, another wasted youth. You wake up staring at the city, and I swear it kinda feels like the same worn out t-shirt and every sucker from school. What's your name I haven't seen yet? And I swear it kinda feels like deja vu. Yeah, it feels like deja vu. Yeah. Hello, xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của gia đình Cam. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đến với thành phố Brisbane ở bang Queensland, Úc. Bang Queensland thì nằm ở phía đông bắc của châu lục này. Ở đây thì có thủ phủ là thành phố Brisbane, thành phố lớn thứ 3 tại nước Úc sau Sydney và Melbourne. Hôm nay chúng mình sẽ bay hạng thương gia của Vietjet từ sân bay Tân Sơn Nhất tới sân bay Brisbane. Có rất là nhiều những cái đặc quyền dành riêng cho hạng thương gia. Hành lý xách tay sẽ lên tới 18 cân này, hành lý ký gửi thì sẽ lên tới 60 cân. Mọi người sẽ có làn riêng để ưu tiên làm thủ tục trước chuyến bay cũng như là ưu tiên phục vụ hành lý. Bọn mình vừa mới check in xong, bây giờ thì bọn mình sẽ vào bên trong đã nha. Khi mà các bạn đi hạng thương gia của Vietjet ý, thì sẽ được ưu tiên qua cổng soi chiếu này, rồi qua an ninh này, cho nên là mọi thứ diễn ra rất là nhanh luôn. Bây giờ thì cả nhà mình sẽ đi vào phòng chờ nhá, phòng chờ Rose ở cửa số 8. Các muốn ăn gì? Bánh mì này, bún miến phở này, món yêu thích, món sở trường, cơm rang. Ở trong phòng chờ thì mình thấy có khá là nhiều món luôn, từ đồ mặn cho đến đồ ngọt rồi hoa quả các thứ nữa. Mà không gian ngồi, khi mà mọi người ngồi ở đây thì mọi người sẽ nhìn cái view ra ngoài cái máy bay các thứ đang chạy. Nói chung là buổi sáng cả gia đình đi cũng sớm ấy, chưa kịp ăn sáng gì cả. Mà một chút nữa thì bọn mình sẽ bay khoảng tầm 8 tiếng. Và ở trên máy bay thì sẽ có rất là nhiều những cái món ăn khác để cho cả nhà mình có thể thưởng thức. Cho nên là bọn mình cũng ăn vừa vừa ở đây thôi, để một chút nữa lên máy bay và thưởng thức các món ăn ở trên máy bay. Xôi, món tủ của mẹ heo, mỗi khi mà đi máy bay rất là chắc dạ. Loáng một cái là đã đến giờ lên máy bay rồi. Khi các bạn đi hạng vé thương gia ấy, thì sẽ được phục vụ đưa đón riêng ra tàu bay. Ngoài ra thì mọi người cũng được chọn chỗ ở trên máy bay nữa. Ở chuyến bay bọn mình đi thì với hạng ghế này thì sẽ có tổng cộng là 12 ghế với sơ đồ là 222. Hai mẹ con thì có thể ngồi ngay sát cửa sổ rất là thoải mái, còn bố thì ngồi ngay ở bên cạnh cũng dễ chịu lắm mọi người ạ. Với 8 tiếng bay thì với có rất là nhiều những cái chức năng ghế và có thể ngả phẳng ra thành giường thì chắc chắn là chuyến bay sẽ rất là dễ chịu. Các bạn sẽ được tiếp viên phục vụ cho nước chào mừng này, cũng như là họ sẽ gửi cho các bạn menu để mà chọn đồ ăn. Mình thấy menu thì rất là đa dạng với rất là nhiều những cái món ăn và nhiều những cái sự lựa chọn luôn. Có phở, có xôi, có bánh chưng, có gà, có bò, bánh mì. Rồi, cùng với cả gia đình mình có 8 tiếng ở trên bầu trời đến thành phố Brisbane nhé. Khỏi phải nói đây là lần đầu tiên cả nhà đi Úc cho nên là ai cũng rất là háo hức. Khi máy bay đã ổn định độ cao thì chúng mình sẽ được phục vụ bữa ăn nóng. Ở trên chuyến bay này vì là một chuyến bay dài ấy, cho nên là sẽ có tới 2 bữa ăn. Với hạng ghế này thì mọi người có thể thoải mái gọi các loại đồ uống nha. Bạn Cam thì gọi một phần xôi mặn với ruốc này, giò chả, pate, lạp xưởng, trứng cút. Còn mình thì gọi bánh mì pate xào xíu cho bữa sáng. Có món khai vị là salad tôm với rau củ và trái cây. Một quả thạch dừa rất là lớn để tráng miệng. Bánh mì thì ngập thịt. Để cho chuẩn combo ăn sáng hơn thì mình đã gọi thêm một ly bạc xỉu nữa. Và đồ uống thì cũng rất là ngon nha. Mọi người có thể thấy là khay ăn rất là đầy đặn. Bạn Cam là siêu mê món xôi pate luôn, vì còn có cả trứng cút nữa. Mẹ Loan thì muốn ăn đồ nóng cho nên là đã gọi một bát phở bò cộng với cả nước ép cà rốt. Còn phần tráng miệng và phần salad thì cũng giống như là khay ăn của mình.
Sau khi mà ăn bữa chính xong thì các bạn sẽ được tiếp tục phục vụ thêm trái cây và các loại đồ ăn nhẹ. Có một cái này mọi người nên thử khi mà đi Vietjet nhá. Đó chính là mọi người uống cà phê muối với cả uống matcha latte ở trên này đi. Bọn mình thấy uống ổn lắm. Khi bay cùng hạng thương gia thì các bạn sẽ có thêm một túi đồ cá nhân. Mở xem ra ở bên trong có gì nhá. Nếu các bạn có những yêu cầu gì đặc biệt thì có thể dán cái sticker này lên ghế nha. Ở trong này thì sẽ có son dưỡng môi này, có lược này, có bàn chải đánh răng và kem đánh răng này, có một đôi tất để mọi người có thể giữ ấm, và ngoài ra thì có một cái bịt mắt để mọi người có thể ngủ ngon hơn. Ăn uống xong xuôi thì cùng ngả phẳng ghế ra và chúng ta sẽ nghỉ ngơi một chút nha. Các bạn tiếp viên cũng sẽ gửi tới mọi người tờ khai nhập cảnh bằng tiếng Việt luôn. Và mọi người nhớ là ở Úc thì cái luật bảo vệ môi trường rất là nghiêm ngặt, cho nên là mọi người phải khai thật là trung thực nha. Bữa ăn thứ hai thì sẽ được phục vụ 2 tiếng trước khi hạ cánh. Ở trong menu thì có rất là nhiều món, cho nên là chúng ta có thể gọi những cái món ăn khác nữa để không bị ngán ha. Nhưng mà riêng em Cam thì em ấy quá thích món xôi, cho nên là em ấy lại gọi một lần nữa. Trong suốt quá trình bay, nếu như các bạn có bất kỳ nhu cầu nào về việc ăn uống thì cứ nói với các bạn tiếp viên, các bạn ấy sẽ hỗ trợ với mình nha. Rồi, như vậy là sau khi bay 8 tiếng, nhìn qua khung cửa sổ thì bọn mình đã thấy trung tâm thành phố Brisbane rồi đây. Chúng mình đã tới sân bay Brisbane. Đây, bây giờ đang là 9:30 tối. Cả nhà mình sẽ bắt taxi để về khách sạn nha. Ở đây thì cũng sẽ có các cái dịch vụ để thuê xe, như đợt trước bọn mình có thuê City. Thì nếu như mà mọi người đến đây và mọi người muốn thuê xe luôn thì mọi người có thể ra quầy đây để thuê luôn, rất là tiện. Bây giờ thì nhà mình đang rút tiền mặt, tại vì chuyến này đi thì bọn mình không có đổi ở Việt Nam mà sang đây rút tiền luôn thì cho nó tiện. Còn lại thì ở bên này thì mình thấy là họ cũng sẽ sử dụng cả thẻ hoặc là Apple Pay nhiều ấy, cho nên là bọn mình cũng sẽ không có mang theo nhiều tiền mặt. Có hỗ trợ tiếng Việt luôn cho bạn nào cần rút tiền. Rất là dễ. Anh rút 200 đô tương đương khoảng tầm 3,5 triệu tiền Việt Nam. Bọn mình một cái xe siêu to luôn mọi người. Xe này là xe này là phải là xe 16 chỗ luôn đấy mọi người ạ. Ok đi. Bye bye mẹ. Cam với cả mình sẽ đi lấy chìa khóa Airbnb. Từ từ con ơi, có xe lớn lắm rồi, giúp bọn mình được rất là nhiều thứ. Bây giờ bọn mình sẽ đi cách chỗ ở khoảng tầm 150 mét để đi lấy khóa. Thank you very much. Đi Cam ơi. Mặc dù là đã vào hè rồi nhưng mà mình thấy thời tiết rất là dễ chịu, mát mẻ. Cam đang không phải bảo là khá là lạnh, vì nhiệt độ bây giờ chưa tới 20 độ. Cũng se lạnh, thích phết. Excuse me sir, I come to pick up the key for Airbnb. Yes, okay. Mình đã lấy được khóa đây rồi. Đấy thì mình sẽ đưa cái số booking của mình ra. Tại vì là trước ngày mà các bạn ở một hôm ấy thì chủ nhà người ta sẽ gửi cho các bạn những cái tin nhắn. Trong đấy nó có những cái code để mà cho các bạn đi lấy chìa khóa. Đó. Thì cụ thể từng bước như thế nào thì mình cũng không thể chia sẻ quá kỹ được, tại vì nó là cái việc riêng tư của chủ nhà. Bọn mình đang ở tầng 68. Tòa Sky Tower này thì sẽ có tổng là 90 tầng, nhưng không phải là tầng nào cũng là căn hộ mọi người ạ. Vị trí bọn mình ở nó lại ở ngay chỗ thang máy này luôn, ở chỗ này luôn. Cả điều hòa các thứ cho mình luôn. Ok. Mời mọi người đi vào trong phòng của bọn mình nhá. Định là sáng ngày mai thì bọn mình sẽ room tour cho mọi người cơ. Ok. Cam dẫn mẹ đi một phòng luôn. Đi, hai mẹ con vào đi, buộc xếp vali cho. Bật cái đèn này lên cho ấm. Có cái đèn ở đấy đấy, Cam bật lên cho mẹ. Cái đèn này. Một đèn này. Họ bật sẵn tivi các thứ cho bọn mình luôn. Vì là bây giờ bên này cũng đang là 11 giờ kém rồi. Chắc là bọn mình sẽ nghỉ ngơi. Cái gì đấy? Lạnh quá. Đi ngủ thôi. Rồi, bây giờ mình cùng đi khám phá thành phố Brisbane nhé. Ngay gần khách sạn của bọn mình thì có một hàng tên là Jun Sushi, thì cả nhà sẽ quyết định ăn trưa ở đây luôn. Mặc dù bây giờ đang là 27 độ C, nhưng mà khi mà chúng ta ngồi vào chỗ mà không có mặt trời trực tiếp chiếu mọi người, rất là dễ chịu luôn. Kiểu gió mát, lại còn se cơ. Ngồi ở ngoài Cam còn đang thấy hơi lạnh hả con? Ok, vậy thì tí nữa chắc là đi mua cái gì khoác mỏng ha. Xin mời. Của mình là cơm lươn trứng
của Cam là cơm gà trứng, còn của mẹ thì là cơm cá hồi. Cá hồi. Xin mời, xin mời. I think I've blown it, I kinda know it. I'd say it's obvious you're fed up somehow. Been hesitating, pulling away when do I seize my mind? Chúng ta sẽ cùng nhau đi vào bên trong nhé. Ở đây thì sẽ có các tầng này. Đó thì cái tháp đồng hồ này với cả bảo tàng của Brisbane thì sẽ ở tầng 3. Thì ở ngay bên dưới tầng trệt ấy, người ta có đưa những cái thông tin mà cái tháp đồng hồ này được xây dựng. Ví dụ như ở đây thì mọi người có thể thấy là xây dựng bắt đầu từ những tháng 10 năm 1928 và hoàn thành vào tháng 4 năm 1930. Như vậy là sẽ mất 2 năm để hoàn thành cái tháp đồng hồ này. Bọn mình định đi lên trên này để mua vé, nhưng mà bảo tàng thì hoàn toàn free mọi người ạ. Nên là mọi người có thể đến đây tham quan ha. Mình cứ đi vào trong trước nhé. Ok, đi thôi. Brisbane City Hall thì là một trong những biểu tượng lịch sử ngay tại trung tâm thành phố. Tòa thị chính thì mang phong cách tân cổ điển, nổi bật với tháp đồng hồ cao 92m và với mái vòm lớn. Đây là trái tim văn hóa của thành phố, nơi hay diễn ra các lễ hội, triển lãm và các sự kiện cộng đồng. Museum ở Brisbane thì nằm ở trên tầng thượng của City Hall, là bảo tàng hiện đại kể câu chuyện về con người này, văn hóa và sự thay đổi của thành phố Brisbane. Không gian miễn phí, giàu tính tương tác, nơi du khách có thể khám phá nghệ thuật địa phương, lịch sử đô thị và góc nhìn độc đáo về đời sống ở Brisbane. Đây chắc chắn là một địa điểm không thể bỏ qua khi tới thành phố này. Trông mấy con thú bông mà buồn cười thế. Đây có gấu koala, Cam thích gấu koala nhưng mà Cam bảo trong mặt bạn ấy hơi ngao ngao. Bây giờ sau khi mà ở bảo tàng Brisbane thì cả nhà mình sẽ tiếp tục đi bộ khoảng tầm 15 phút để sang bảo tàng Queensland. Như mọi người biết đấy, là Brisbane thì sẽ là một thành phố của bang Queensland đúng không? Cho nên là cái bảo tàng mà chúng ta sắp tới đây sẽ là một cái bảo tàng chung mà tất cả những gì mà có ở bang Queensland thì sẽ tập trung vào cái bảo tàng này. Đây, bây giờ thì bọn mình sẽ đi vào trong ha. Không biết là có mất vé hay không. Mẹ ơi, cây này là cây gì đẹp nhỉ? Có phải là cây Hoàng Yến không nhỉ? Bố nghĩ không phải hoa Hoàng Yến là hoa theo chùm khác cơ. Mình vừa mới coi cái thời gian ấy mọi người. Thì thời gian mở bảo tàng Queensland này là từ 9:30 sáng đến 5 giờ chiều. Mọi người chú ý thời gian ha. Bọn mình đang ở tầng 2 của bảo tàng. Đây là một con rồng Komodo ấy mọi người. Siêu to luôn, người ta mô phỏng theo cái kích thước thật luôn á. To nhỉ Cam nhỉ? Cái mà như này siêu to luôn ấy. Tầng 2 của bảo tàng Queensland là sảnh chính, nơi vào cửa này, quầy vé và cửa hàng quà tặng. Tại đây thì có phòng trưng bày Dinosaur Unearthed, khám phá thế giới khủng long tiền sử của Queensland với hóa thạch, mô hình lớn và công nghệ tương tác. Châu Úc cũng là một châu lục có diện tích rất là lớn. Bên cạnh đó thì sẽ có rất là nhiều những cái loại địa hình khác nhau. Chính vì vậy mà cái hệ sinh vật, hệ sinh thái, thực vật, động vật ở đây vô cùng là phong phú. Người ta làm mô phỏng lại trông sinh động lắm mọi người ạ. Gấu koala nhìn rất là sinh động luôn đấy mọi người. Wow, siêu sinh động luôn. Đẹp nhờ. Xinh nhỉ con nhờ, con số 9 dễ thương nhờ. Sao Cam biết con này hả Cam? Sao Cam biết cái con lớp 3 con học rồi à? Ok. Diện tích ở đây tuy không quá lớn ấy, nhưng mà họ làm những cái tiêu bản rất là đẹp. Ê, bố cũng không biết là thật hay là giả ta. Bạn nhìn đằng sau này, bạn nhìn đằng sau đằng này này. Các loài chim với cả các loài động vật biển nữa. Mà họ làm sống động ha. Mà rất làm rất đẹp luôn ấy. Siêu đẹp luôn. Đây là các loài ốc này. Đây là các loài cua, tôm. Các loại san hô. Bên này thì là các loại vẹt.
Ở trên tầng 4 thì mọi người sẽ đến với hai khu trưng bày rất là nổi bật. Bảo tàng cũng đã xác nhận là có hơn 300 mẫu vật là thật. Những cái mẫu vật này thì được áp dụng một cái kỹ thuật gọi là taxidermy, là xử lý và bảo quản xác động vật để trưng bày. Người ta giữ lại da thật của con vật, làm sạch bằng hóa chất và sau đó nhồi bông hay là foam hay là khung thép vào bên trong. Tất cả những gì chúng ta nhìn thấy là lông thật, da thật và tỷ lệ giống như thật. Những mẫu vật này thì sẽ được sử dụng ở trong bảo tàng, giáo dục, nghiên cứu, bảo tồn gen, minh họa lại động vật trong tự nhiên. Và những cái con vật này thì có thể xuất phát từ những con vật đã già này, hoặc là những cái con vật bị tai nạn giao thông không còn sống được nữa, cho nên là người ta sẽ đem để làm những cái mẫu vật. Ở bên này thì mọi người có thể thấy là có nhiều các loài chim rồi các loài linh trưởng hơn nữa. Đó, bên kia thì là người ta sẽ bày nhiều những cái côn trùng này, động vật giáp xác, lưỡng cư. Mẹ ơi, người ta đang mô phỏng con kangaroo nhảy. Đẹp không? Có sắp bay đấy. Hình như là ngày mai chỗ mình đi Cam cũng sẽ có loài chó này đấy. Con sẽ nhìn thấy loài chó này thật ở ngoài đời luôn. Ngày mai mình đi ấy. Thật. Đâu thì em đang đi vậy thôi á. Mình thấy không gian ở Queensland Museum này rất là đẹp luôn. Lại còn có cả mapping 3D nữa. Đó thì chạy hết mọi mất người rồi. có thể Từ từ nhá, qua để đây. nó lên nhá, nó bo rất là lên gần này. trung tâm thành phố thôi mà mình thấy địa điểm này rất là hay. Bố mẹ yêu Cam. Yêu Cam. Thích không Cam? Thực ra lúc đầu là bọn mình cứ sợ là thời tiết đi sẽ bị nóng, xong rồi đi bộ vào ngày thì sẽ rất là mệt. Thế nhưng mà trộm vía là thời tiết siêu dễ chịu luôn. Cam ơi! Cam ơi! Từ vòng xoay này thì mọi người cũng có thể ngắm được hoàng hôn nhé. Nhà mình đang tính là bọn mình sẽ lên vào đúng cái thời điểm có hoàng hôn ở trên cái vòng xoay này thì nó sẽ rất là đẹp. Nhưng mọi người có thể nhìn thấy là cái vòng xoay này đi khá là nhanh đúng không? Hình như là một vòng này nó sẽ rơi vào khoảng tầm một lượt chơi thì đúng hơn, một lượt chơi thì nó sẽ rơi vào khoảng tầm 12 đến 15 phút. Bây giờ thì bọn mình sẽ mua vé để cho Cam lên chơi ha. Thành phố bắt đầu được nhuộm vàng bởi màu nắng chiều rồi. Đây là bảng giá này mọi người. Trẻ em sẽ là 19 đô Úc, còn người lớn sẽ là 23 đô Úc. Ok, bây giờ chúng mình sẽ xếp hàng để đi lên trên cái vòng quay này để nhìn cả thành phố luôn. Mỗi nhà sẽ có một cửa này để cho chúng ta lên. Thì khi đó thì cái cabin này sẽ dừng lại để cho chúng ta đi lên được an toàn hơn ha. Thank you very much. Đúng thời điểm mặt trời siêu đẹp ha. Nắng vàng ruộng luôn. Sợ không Cam? Không sợ đâu. Người ta sẽ dừng lại cho mình chụp ảnh. Đó. Thì các bạn có những cái lựa chọn xem hoàng hôn. Một là ở trên này, hai là các bạn lên cái Queen Wharf, là cái tòa nhà tròn tròn kia để mọi người ngắm ha. Siêu thích luôn. Quá đẹp. Còn một chút nữa thì bọn mình sẽ ra chỗ cầu này để mà ngắm hoàng hôn. Tại vì đây cũng là một chỗ mà mọi người bảo là ngắm hoàng hôn rất là đẹp, cho nên bọn mình sẽ đi xong cái vòng xoay này và xuống đây. Cam sân. Từ sáng đến giờ. Ô á, tại vì nhìn thấy quá là nhiều con vật ở ngoài đường luôn. Những cái con mà Cam chưa bao giờ được nhìn thấy ở ngoài. Hi. Các bác ở bên kia, các bác thì chào mình. Ngày đầu tiên ở Brisbane đã đón chào chúng mình như thế. Khi mà chúng mình tới thành phố này thì đã có rất là nhiều bạn đã nhắn tin là tuần trước rất là mưa. Nhưng cái ngày mà chúng mình tới thì trời khô ráo, nắng siêu đẹp luôn. Tạm biệt South Bank, chúng mình đi sang khu Queen Wharf bằng cầu Navy Border. Đây là một chiếc cầu được khánh thành vào 28 tháng 8 năm 2024.
Chiếc cầu bộ hành này thì dài 320m và được lấy tên theo vị chính trị gia người Thổ đầu tiên của Thượng viện Liên bang Úc. Rất nhiều người đang lên Skydeck luôn. Wow, bây giờ rất là đông người đang lên vào giờ hoàng hôn ở trên Skydeck mọi người. Siêu đông luôn, bọn mình đang tìm một chỗ để mà ăn tối trên này luôn, nhưng mà không biết là có phải đặt bàn trước hay là full bàn không. Ra ngoài này thì sẽ có một cái cầu kính ở đây, thì chắc là nhà mình sẽ thử đi cầu kính đấy. Mẹ đang nghĩ là chúng ta có nên ngồi một bàn trên này không? Hay là tìm một quán để ngồi luôn. Mọi người lên Skydeck ở tầng 23 này thì hoàn toàn là không mất phí gì nhá. Nếu mà các bạn không ngồi kiểu nhà hàng ấy các thứ. Cầu kính kìa, Cam muốn ra thử không? Ok. Đây, chúng ta sẽ đi thử Cam ơi. Này, Cam. Nhìn xuống dưới. Ở đây đến dưới mặt đường xe đang chạy kia là 100m mọi người ạ. Rất thích hợp cho Spider-Man. Bọn mình đang ở một tiệm bánh có tên là Lune Croissants. Thì khi mà đến Brisbane thì có rất là nhiều bạn bảo với cả bọn mình là nên thử hàng bánh này. Khi tới đây thì bọn mình cứ nghĩ là sẽ có bàn ghế để ngồi làm việc các thứ gì, bọn mình ngồi cà phê sáng. Nhưng mà họ chỉ có một cái thềm ở ngay ngoài cửa như thế này để ngồi thôi. Chắc là mọi người đang thắc mắc là Cam đâu đúng không? Hôm qua thì bọn mình làm việc khá là khuya. Sau đấy thì sáng nay thì bọn mình dậy hơi trễ hơn một chút. Sáng nay Cam nó dậy từ 8 giờ. Xong rồi sẽ ra tự lấy ngũ cốc, tự lấy sữa tươi, xong rồi ăn sáng các thứ ở nhà rồi. Xong rồi bọn mình rủ là có muốn đi ăn sáng cà phê với các bố mẹ không. Thì bạn ấy bảo là thôi bạn ấy ở nhà rồi, bạn ấy chuẩn bị đồ, tiếp bạn ấy còn đi vườn thú. Nói chung là có con lớn đấy mọi người, cho nên là bây giờ bọn mình nhàn hơn rất nhiều rồi. Bỏ bố mẹ đi cà phê, đi cà phê ở nhà, con tự chill. Nghĩ rằng là đấy cũng sẽ là cái khoảng thời gian thoải mái của Cam, cho nên mọi người cũng hoàn toàn yên tâm. Tại vì chung cư của mình thuê ấy, thì an ninh họ cũng làm rất là tốt, cho nên là không có bị lo cho lắm. Chúng mình gọi 3 cái, bây giờ bọn mình sẽ ăn thử trước một cái hạnh nhân này xem sao nhé. Cũng ngon. Stay here beside me. This isn't how it's supposed to be. Wish you'd stay. Stay here right with me. Ok rồi. Con uống Starbucks không? Uống Starbucks nhá. Không whipping cream nhá. Ok. Đây bố mẹ chuẩn bị về đây. Enjoy. Bye bye. Khác với cả cái chuyến đi Hàn cỡ 4 năm trước nhỉ? Lúc 16 tuổi. Lúc đấy lúc nào đi đâu bọn mình cũng sẽ dẫn Cam theo là làm mọi thứ cho Cam. Thì cái chuyến đi này thì bọn mình cũng muốn là bọn mình sẽ thuê một căn Airbnb. Xong đấy ở dưới thì sẽ có các cái dịch vụ rồi các thứ để cho Cam người là được trải nghiệm. Và bọn mình cũng muốn là Cam sẽ trải nghiệm cả những cái kiểu như là tự thiết kế bản thân một mình này, kiểu không có bố mẹ bên cạnh xem như nào. Cho nên là như cái kiểu buổi sáng dậy thì bọn mình cũng chuẩn bị sẵn những cái đồ ăn sáng, ví dụ như là gì nhỉ? Ngũ cốc, sữa tươi. Bọn mình đã cho Cam đi mua trong siêu thị hôm qua rồi. Sáng dậy là nàng ấy sẽ tự lấy bát đũa các thứ, tự chuẩn bị đồ ăn sáng, tự ăn sáng tính 5 giờ bán hết. Đấy, còn lúc bố mẹ đi ra ngoài đường này là cũng sẽ tự ở nhà luôn. Nói chung là bọn mình muốn là những cái chuyến đi du lịch như này cũng là lúc mà để cho Cam có những cái trải nghiệm mới như thế luôn.
Đây là cửa vào này mọi người, đây là cửa vào căn hộ này. Thì khi mà mọi người vào nhá thì sẽ có một cái không gian phòng bếp ở đây này. Đó, và có một cái bàn làm việc ở đây. Trông không gian rất là xinh xắn. Hello. Thoáng đãng và xinh đẹp đúng không? Đây, thì ngay ở lối vào thì có một cái bàn làm việc. Tại vì là bọn mình đi tận gần 10 ngày cho nên là cũng có rất là nhiều công việc cần phải giải quyết ấy. Mình thích có một cái khu làm việc riêng tư như thế này, xong rồi mình để các thiết bị quay, rồi máy tính, iPad các thứ của mình ở đây. Đó. Bên này thì là đảo bếp. Phải nói với mọi người là cái bếp này là một cái bếp siêu đầy đủ luôn. Đi vào một chút thì đây là bàn ăn. Thì bàn ăn đây, bánh buổi sáng bọn mình vừa mới mua, Cam mới ăn trưa xong. Bên cạnh đây là một cái tủ mà để kiểu trang trí thì nó rất là đúng gu của vợ chồng mình luôn ấy. Sau đó thì mọi người sẽ đi vào đây là khu vực phòng khách với một chiếc view toàn cảnh Brisbane rất là đẹp. Bộ bàn trà rồi ghế. Đây, tivi rất là to, chiếc tivi này phải 80 inch đấy mọi người. Và điều đặc biệt nhất để mình thuê căn hộ này đó chính là view ra toàn cảnh Brisbane. Ở đây, ở bên dưới, ngay ở bên dưới này thôi thì nó là cái City Botanic Garden, là một cái công viên cây xanh ở ngay trong trung tâm Brisbane. Và hôm tới thì bọn mình sẽ xuống đây dạo chơi ha. Bên kia là cầu này. Đây là một chiếc cầu nữa. Thì mọi người có thể nhìn thấy là con sông Brisbane ôm quanh thành phố này. Đó, rồi kể cả những cái nhánh sông đằng xa kia nữa. Bạn Cam là từ ngày đến đây là bạn ấy là người sử dụng cái bếp này nhiều nhất luôn. Biết cái gì bố còn không biết cơ. Đấy là tủ lạnh. Tủ lạnh rất là lớn, bọn mình có mua sữa tươi để các thứ ở bên trong. Người ta thiết kế khá là thông minh. Có một cái khu giặt và sấy ngay ở bên trong như thế này mà được giấu sau cái tủ này rất là gọn. Hôm qua thì bọn mình có giặt những cái đồ bẩn và sau đó thì bọn mình sấy luôn. Như vậy là chuyến đi này bọn mình không phải mang quá là nhiều quần áo đâu. Bên trong này thì là khu vực phòng ngủ ha. Ở đây thì sẽ có một cái kho nhỏ để mà người ta để cái đồ phơi. Không gian rất là nhỏ thôi nhưng mà người ta cũng tận dụng để làm được một cái chỗ để kho như thế này. Ngay cạnh đó thì sẽ là một phòng ngủ đầu tiên. Căn này thì là có 2 phòng ngủ. Phòng ngủ này thì cũng view siêu đẹp luôn mọi người ạ. View ra toàn cảnh thành phố này, mọi người nhìn đã lắm. Và bọn mình đang để vali của Cam ở đây. Bên này thì sẽ là một cái toilet. Bên ngoài thì có phòng tắm đứng thôi. Đó, thì trên này bọn mình đang để những cái đồ phòng tắm ướt. Bên này thì bọn mình sẽ xài để mà tắm rửa. Phòng ngủ master đây thì view cũng tương tự là như vậy. Đó, có một cái giường ngủ rất là thoải mái. Mình đang để vali cái thứ ở đây này. Có tivi nhá. Và ở bên này thì mọi người còn có thể nhìn thấy được cây cầu kia. Đây để mình zoom lên cho mọi người. Đây, mọi người nhìn thấy cây cầu này không? Đây là Story Bridge, đây là một trong những cây cầu cổ nhất ở thành phố Brisbane. Đi vào trong này thì sẽ là toilet master. Toilet này thì bọn mình sẽ để là toilet khô. Để mà đây, ví dụ như là mẹ Loan trang điểm này, làm tóc nữa các thứ. Đó, ở đây toilet này thì bọn mình sẽ không có tắm, để cho giữ nó được khô ráo và sạch sẽ. Ở đây thì mọi người có thể nhìn thấy là có nhiều những cái dây điện nó loằng ngoằng như thế này nhá. Thì mọi người chú ý này, khi mọi người đi Úc ấy, thì cái jack cắm nó sẽ là cái loại 3 chạc như thế này. Và dòng điện họ dùng là 240V. Đó, như ở Nhật là 110V hoặc ở Việt Nam mình là 220V. Thì hầu như là các thiết bị điện ở Việt Nam thì đều xài được ở Úc cả. Và mọi người phải có một cái cục chuyển đổi như thế này này. Nó, cái cục chuyển đổi mà nó cấp mọi người có thể dùng 2 chân nhá, nhưng mà nó sẽ chéo sang như thế này để mọi người có thể cắm được vào đây. Ui, chặt quá. Đó, mọi người sẽ cắm nó vào như thế này. Và tại vì nhà mình sử dụng nhiều thiết bị điện ấy, cho nên là bọn mình mang thêm một cái ổ điện nối này từ Việt Nam sang. Thích nhà này không? Nàng này thích lắm. Lần nào bố mẹ đi đâu du lịch ấy, toàn bảo bố mẹ FaceTime xong rồi cho xem khách sạn. Ok, bây giờ thì cả nhà mình sẽ đi xem kangaroo với cả gấu koala nha. Nếu như các bạn đến thành phố Brisbane và muốn tìm một nơi để xem gấu koala với cả kangaroo gần nhất ấy, thì mọi người có thể tham khảo Longpai Koala Sanctuary. Ở đây thì mọi người có thể đi Uber như chúng mình mất khoảng tầm 20 phút, hoặc là có một cái dịch vụ nữa cũng rất là thú vị, đó chính là mọi người có thể đi tàu ở trên sông. Thời gian đi tàu ở trên sông đến đây thì sẽ mất khoảng tầm 1 tiếng 15 phút và mọi người sẽ có 3 tiếng chơi ở đây trước khi mà bắt chuyến tàu để đi về lại thành phố. Ok, bây giờ thì bọn mình đã đến Longpai. Ở đây thì chúng mình sẽ được gặp idol của Giới trẻ. Ở đây thì sẽ có quầy bán vé này mọi người. Bọn mình sợ là đông cho nên là bọn mình đã mua online trước.
cũng đi qua cổng soát vé rất là nhanh thôi. Mọi người chỉ cần đưa cái QR mà mọi người đã mua. Đây Ở thì bên bây giờ này thì là có cà phê, còn bên này sẽ có một cái bản sẽ đồ có đây. một cái bản Chắc là mình đi chơi trước đi. ừ. Cái con chó vàng ấy à? Con thích con chó ấy à? Ok. Hôm nay thì Cam đang bảo là cứ mỗi lần mà Cam gặp một bạn thú thì Cam sẽ dán một cái sticker lên mặt mẹ để xem từ giờ đến lúc mà về Dán lên mặt á. thì sẽ có bao nhiêu cái sticker nha. Thời tiết rất là dễ chịu luôn. Ở trong này mặc dù có nắng nhưng mà không bị nóng đâu mọi người ạ. Kiểu cũng có nhiều cây xanh, cả gió thổi ấy. Cảm giác dễ chịu lắm. Trong lành ha. Đâu một Cái kìa, ở dưới gỗ, cái thanh gỗ kìa Cam. Dingo, đây là một em chó mà Cam rất là thích. Hôm qua khi mà nhìn thấy ở Queensland Museum kìa, em ấy đang đi có trên một kia kìa con Cam. ở kìa. Với cả một em nằm ngủ ở trên nữa. Cứ nghe tiếng sột soạt ở đây ấy nhở? Bên này đang có một bạn chim ở đây, bạn này đang tìm đồ ăn này. À Chim đây, hay gà gì đó. Gà hay sao? Gà. Không, chim. đầu đỏ này mẹ. Nói chung là ngoài những cái bạn động vật ở trong chuồng ra thì chúng mình sẽ được gặp rất nhiều bạn động vật Sống khác. chuồn. Sộc chuồng. Đây các bạn có thể nhìn thấy em Dingo ở kia. Chắc tình nguyện nó sẽ đi qua đây. Hello. Cam được nhìn Dingo ở cự ly rất là gần. Cả nhà mình thì rất là thích chó ấy, đặc biệt là Cam. Xinh đấy chứ con. Nhờ. Dingo là một loài chó hoang đặc trưng của Úc, xuất hiện vào khoảng 3.000 đến 4.000 năm trước và giống chó này thì xuất thân từ Đông Nam Á. Loài chó này thì có thân hình rất là săn chắc, bộ lông vàng cát đặc trưng và khả năng sinh tồn xuất sắc ở trong tự nhiên. Dingo là một loài động vật hoang dã cần được tôn trọng, bảo tồn và giữ khoảng cách khi mà gặp trong tự nhiên, cho nên là mọi người cẩn thận nha. Sao đấy? Nó đang ăn lá à? Oh, hello. Wow. Hello. Bọn mình rất là may mắn khi mà đến đây vào giờ mà gấu koala nó nhìn thẳng mình. Tao đang nói mà mày nhìn tao mất tự tin luôn đấy. Tại vì là thường là các bạn ấy sẽ hay ngủ với mọi người. Khi nào mà các bạn đến mà khi mà nó thức mà nó đang ăn ấy là chúng ta đang rất là may mắn luôn. Còn đa số thì thời gian thì gấu koala sẽ dùng để ngủ. Đó. Ôi, được còn truyền cành luôn nhá. Trời ơi, ở ngoài nó xinh quá. Ê, Cam, thế nào? Tuyệt vời luôn nhá. Thế là con đã nhìn được nhá. Cam dán lên một cái sticker này. Mặt mẹ nhiều sao đấy. Đây, cuối cùng là chúng ta đã nhìn thấy được cái em kangaroo. Em kangaroo này thì là kangaroo xám mọi người ạ. Rất là thân thiện thôi. Rồi, rất là đáng yêu. Trong mặt kìa. Sao tất cả trông nhiều như tượng vậy? Cam ra, Cam có thể xoa nhẹ lên đầu em đấy được đấy. Đây. Cẩn thận dẫm vào phân nhé. Rất là gần các em kangaroo. Ở đây thì rất là quen người và dạn người rồi. We got time on our side. We're in a state of hope. I need you on my fire. I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way. We got everything here, at least to stay alive. And the time that we share makes it all worthwhile. Got this place on our own. Do you feel that we got something strong? Lúc đầu ấy nhìn mấy bạn này thì hơi nghĩ là kiểu khó gần đến ý, tại vì là kiểu trông rất là nguy hiểm ý, nhưng mà lúc mà bọn mình đến gần thì tụi nó hiền cực kỳ luôn, rất là dễ gần luôn. Nhưng mà thực ra ấy, là khi mà mình đến ý, thì mình đừng có quá là dè dặt, mình cứ kiểu như thoải mái mình vào mình ngồi với các bạn ý, chứ mình dè dặt quá là tụi nó tưởng là mình nguy hiểm ý, thì tụi nó sẽ hơi gừ gừ nhẹ. Nhưng mà thực ra là rất là hiền thôi. Còn mấy trong đây Trông bạn này cơ bắp nhiều cân nhỉ? Chiếu con. Mọi người có thể thấy là cái khu vườn cho kangaroo này thì rất là rộng lắm mà sẽ mở hoàn toàn free. Đó, lúc đấy bọn mình được 2 anh chị cho cái gói thức ăn ấy, cho nên là mẹ heo với cả Cam ngồi cho các em ấy ăn. Rất là đáng yêu luôn.
Xin chào con. Cái đồng chí này là không thích, có vẻ là không quá thích, kiểu như là xoa đầu. Đó. Các bạn có biết được là kangaroo ấy, vì cái cấu trúc đùi, cho nên là kangaroo là một loài động vật mà sẽ không thể nào đi lùi được. Chúng chỉ có thể đi tiến được thôi. Đó, nhảy tiến được thôi. Đấy. Rồi, chào con. Ôi nhọ. Ôi trời ơi. Nhảy rất nhẹ nhỉ, không phát ra tiếng động gì luôn ấy. Đằng này còn trong kia còn có rất là nhiều nữa luôn đấy. Bé nhờ, bé xíu luôn đấy. Trông cũng chảnh đấy. Cam rất là thích wombat. Đâu rồi? Nhưng mà Ngủ rồi. nghĩ là nắng quá em mới chui vào trong ống em mới ngủ mất rồi. Wombat là đây. Hôm qua mọi người có nhớ là lúc mà ở bảo tàng Queensland ấy thì chúng ta thấy được mô hình của em này không? Không. Dữ lắm á. Bảo là chúng tôi trông có vẻ dễ thương nhưng mà chúng tôi có thể cắn. Đúng rồi bố. Hả? Tại sao vậy? Dữ lắm bố. Thế á? Nhưng mà sao con biết? Săn mồi được đấy bố. Săn mồi ấy à? Đây Cam ơi, Cam thử ra đây xem có thấy wombat này không? À đây. Đây này, em ấy đang ngửa người ngủ bên trong Đi vậy sao? trên capybara. Hả? Đúng capybara. Giống capybara hả? Hả? Đang nằm ngủ với kìa mọi người. Đây, em đang nằm ngủ đây này. Đó. Thích không Cam? Ở giữa đường ấy, chúng ta sẽ dễ gặp rất là nhiều những cái loài bò sát này. Đây bố nghĩ đây là một con kỳ đà hoặc là một con tắc kè. Bố không giỏi bộ môn này lắm nên bố không biết chính xác đây là gì. Ở đây cũng sẽ có dịch vụ để chụp ảnh với cả gấu koala nha mọi người. Thì ở đây là những cái em gấu nhỏ hơn. Đó, xong rồi mọi người sẽ mua vé để vào trong kia chụp. Chụp là sẽ mất khoảng tầm 30 đô. Đó. Đây là một cô ở đây cô ấy đang đưa em đi xuống để mà đưa lên người. Bởi vì mọi người biết đấy, cái đặc tính của gấu này là nó sẽ phải ôm một cái gì đó. Và bây giờ sẽ đưa xuống và sau đó thì sẽ ôm vào cái người mà đã mua vé chụp. Chụp ảnh cùng thì chúng ta sẽ phải mua vé. Còn chụp ảnh cho mẹ bọn mình với Cam vào chụp ảnh cho mẹ Loan thì sẽ không phải mất vé ha. Wow, sờ cái lông của bạn ấy rất là mềm luôn ấy. Okay. So handsome. Dạ, ok. Hết giờ rồi mẹ ạ. Ôi dồi ôi. Thank you. Sao như mình nhớ thì mình đã từng xem thì là khi mà bạn mua vé thì sẽ được bế cái bé này ở trên người, cái bé gấu koala này ở trên người và sau đó chụp ảnh. Nhưng mà hôm nay thì các bạn ở đây các bạn ấy nói là đó chỉ có để ở trên cây và mình chỉ chip moment với bạn ấy là ở trên cây đấy thôi, chứ không được bế hẳn lên người. Mình sẽ không được sờ vào mặt của bạn ý, nói chung là chỉ được chạm vào phần mình thôi và vuốt ve, xong đấy là mình sẽ đứng cạnh để mà xem bạn ấy ăn với cả là kiểu như là chụp ảnh ấy các thứ thôi. Thì thực ra là nếu mà như thế thì 35 đô cho một người và mình nghĩ là nó còn không đến được 5 phút ấy thì cũng hơi đắt một chút xíu, cho nên là cái này thì mọi người cân nhắc nhá, bởi vì là mình đứng ở ngoài ấy, thì cái cự ly nhìn cũng rất là gần rồi, chỉ là mình không được có chạm lên thôi. Nhảy. Cam có thấy thích không? Ở đây rất là ok luôn mọi người, mà không quá xa thành phố. Thì nếu các bạn muốn đến để xem gấu koala này hoặc là Muốn chụp một con rất gần một. Con chim này á, hoặc là muốn xem kangaroo thì các bạn có thể đến đây ha.
Chia sẻ với mọi người một chút là koala thực chất không phải là gấu, mà chúng là những loài động vật thú có túi giống như là kangaroo hay là wombat. Nhưng mà từ ngày xưa thì những người đến châu Úc họ thấy koala giống như là gấu, và vì thế là cái thói quen gọi gấu koala còn tồn tại đến ngày nay. Trên hình thì mọi người có thể thấy đây là một loài thú có túi khác có tên là Tasmanian Devil. Đây là một loài thú có túi ăn thịt lớn nhất còn tồn tại đến ngày nay. Mọi người có để ý không là ở châu Úc thì có rất là nhiều những cái loài động vật có túi, ví dụ như là kangaroo, koala hay là cái con Tasmanian này. Vì châu Úc đã tách biệt ra khỏi các lục địa khác khá là sớm, giúp cho các loài nguyên thủy tiến hóa riêng mà không bị cạnh tranh bởi động vật nhau thai, nhiều môi trường đa dạng và ít cái loài săn mồi lớn. Động vật có túi phát triển mạnh mẽ, tạo nên một hệ sinh thái độc đáo mà chỉ có ở Úc. Xung quanh chúng mình đang bị bủa vây bởi rất nhiều động vật. Hello. Nghe thấy tiếng ấy đúng không? Tiếng ốc quế sột soạt đúng không? Mày con cái mắt to. Thật ra theo đúng như kế hoạch là sau khi mà ở đây thì vợ chồng mình và Cam sẽ lên một cái chỗ núi nó cao hơn thành phố một chút. Đây cũng là một cái địa điểm để ngắm hoàng hôn rất là nổi tiếng, tại vì bọn mình căn giờ đi giờ chiều, bây giờ là khoảng 4 rưỡi, sẽ rất là đẹp để mà ngắm hoàng hôn. Nhưng mà ngồi từ nãy đến giờ phải nửa tiếng rồi mọi người ạ, không thể nào đặt được xe Uber. Cho nên là bọn mình quyết định là bọn mình sẽ đi xe buýt về chỗ bọn mình ở, và sau đó thì bọn mình có thể sẽ chơi và ngắm hoàng hôn ở đó. Còn tiếc quá, lẽ ra định lên trên núi đấy để ngắm toàn cảnh thành phố với cả hoàng hôn ấy, nhưng mà không có xe rồi, chịu. Một lần nữa mình lại phải trầm trồ với cái thời tiết này. Cứ đến chiều tối phát lại mát lạnh luôn. Mình không biết là 1-2 tháng nữa khi mà vào hè hẳn thì ở Brisbane như thế nào. Mọi người comment cho mình biết với nhá. Hai mẹ con hắn đã chuẩn bị một cái sọt để nhặt đồ rồi. Một việc không thể thiếu mà khi đi du lịch gia đình, và đặc biệt là những gia đình có con nhỏ ấy, là cho các bé đi mua một ít đồ chơi rồi những cái đồ mà các bé thích, thì như thế thì cái chuyến đi của các bé nó sẽ cảm giác rất là hào hứng. Hôm nay thì bọn mình đi siêu thị này thì có cái dịch vụ là tự thanh toán. Đây là một cái việc mà bình thường ở Việt Nam là Cam rất là ít khi có những cái cơ hội làm, và khi mà làm những cái việc như thế này thì các bé cũng cảm thấy hào hứng hơn, cũng như là có trách nhiệm hơn trong cái chuyến đi của mình. Sau khi mà ăn tối xong thì cả gia đình mình quyết định là đi siêu thị. Quan điểm của bọn mình khi mà đi du lịch là đơn giản không phải chỉ là đi chơi, mà được trải nghiệm những cái cuộc sống bản địa nơi mà bọn mình tới nữa. Mọi người xem hình thì có thể thấy Cam hào hứng như thế nào rồi đúng không nào? Và mọi người có đón chờ là ngày mai thì bọn mình làm món gì cho bữa sáng không? Nhớ xem tiếp vlog nhá. Nó đang rất là phấn khởi luôn vì nó được đi siêu thị ấy. Nó bảo là nó xem vlog châu Âu thấy vợ chồng mình đi ấy. Bởi vì nó đã được đi siêu thị ở nước ngoài về nấu ăn. He doesn't need fires, he's got his colors, noticed on and on and on, turning heads to see the colors. It goes on and on and on and on. Strangers say. Cam đang làm mấy cái mini cho Cam. Đấy, thế là Cam đã tự làm được bánh pancake rồi đấy. Bữa sáng nay của nhà mình có pancake to cho bố mẹ và pancake mini cho Cam. Hôm qua thì bọn mình đi siêu thị đấy mọi người. Bọn mình mua mật ong, trái cây, cà chuối này, dâu tây này, vịt quất này. Giới thiệu với các bạn đây là Cam. Khuôn mặt giống nhau y đúc mà. Này, siêu giống nhau luôn. Sức mạnh của sự sáng tạo. Làm cái nơ cho bạn ấy. Cam ăn cái này không? Hãy đổi ra. Xin giới thiệu với các bạn Tác phẩm của người yêu. tác phẩm của mình. Of ebony publicity, she carries on and on and on and on. Small town words are filled with bias, and
Cam rất là thích macaron cho nên là bọn mình đang mua cho Cam mấy chiếc bánh, sẽ có 11 đỗ cho 4 chiếc nha. Cam ơi, cà chua, Cam ăn quả cà chua đi. Trông giống Cam đấy, hôm nay Cam cũng như một quả cà chua vậy. Hay hôm nay bố không gọi Cam là Cam nữa, bố gọi Cam là cà chua. Chợ ở đây thì sẽ mở từ 6 giờ sáng đến 2 giờ chiều và chỉ mở sáng thứ 7 hàng tuần thôi nhé mọi người. Cho nên là nếu mà mọi người muốn đi chợ này thì mọi người chú ý thời gian ha. Để đựng trà vào đấy Cam. Xong rồi cho trà vào, xong rồi nhúng con này vào ấy hả? Chung hết, đây này nó sẽ như này này. Hết ha. Tất con chó mua này. Con thích con chó là xúc xích này. Thực ra thì koala thì cũng xinh, tại vì nó là đặc sản của Úc. Đặc sản à? Đồ ăn à? Chiều nay thì bọn mình định là sẽ cắm trại kiểu picnic, không phải cắm trại mà là picnic thôi, ở ngay dưới cái công viên mà dưới cái chỗ chúng mình ở ấy. Cho nên là hiện tại thì đang tiện là có một cái siêu thị rất là lớn thì bọn mình sẽ mua đồ để chiều nay bọn mình sẽ ngồi picnic ở ngoài đó luôn. Cái lá này tôi Thường khi mà tới Úc ấy, thì mọi người bảo là bọn mình nên ăn thử hàu sống, bọn mình cũng tò mò ấy, bọn mình ăn thử xem. Tuy là nó không mẫn nhưng mà nó khá là ngọt. Thơm ha. Quả cà chua đang ngồi ăn ketchup à? Cái này nó là kiểu như dạng steak nhưng mà mình cảm giác như là nó sẽ hơi ám mùi khói. Nó sẽ hơi có mùi giống mùi bacon ấy. Xong ở trên thì họ có củ sốt, và còn cái này thì nó sẽ là kiểu dạng gạo của Brazil nhưng mà sẽ là nấu với cả cheese. Thì tưởng tượng cái món này nó sẽ hơi giống cái mac and cheese. Bọn mình có tìm hiểu ấy thì cái văn hóa tip ở Úc thì không bắt buộc, nhưng khi mà thanh toán nếu mà ai muốn tip thì họ sẽ có sẵn những cái phần trăm để cho chúng ta có thể lựa chọn ha. 10-20% tùy vào cái mong muốn của các bạn, muốn tip cho họ thôi. Còn nếu không tip thì cũng không sao. Buổi chiều ngày hôm nay thì cả gia đình mình đang qua Brisbane City Botanic, ở ngay bên kia đường thôi. Ok, bố sẽ cho Cam đi thử. Cho trải nghiệm chút. Hello, sao đấy? Vào đây, con cứ đi, con cầm mũ bảo hiểm đấy. Đấy, con với mẹ cứ đi. Mình nghĩ rằng là bạn nào mà thích cây xanh thì chắc chắn là sẽ rất thích cái City Garden này. Anh nghĩ là ngồi ven sông này đi cho dễ chịu này. Ngoài ven sông này thì là cái đường để cho đi xe đạp với cả đi scooter. Mọi người đi ở ngoài này khá là nhiều. Gọn vào Cam ơi. Đây là dòng sông Brisbane đây mọi người, rất là dễ chịu. Buổi chiều ra đây siêu mát luôn, thích quá.
Picnic của bọn mình hôm nay thì có khoai tây chiên, lúc trưa bọn mình có đóng take away về, với cả một số đồ bọn mình mua trong siêu thị lúc sáng nay, hoa quả nữa. Nếu như mà mọi người mà kiểu không muốn đi xa ấy, thì mọi người có thể vào cái công viên này thì mình nghĩ là cũng đủ để trải nghiệm rồi, tại vì là có rất là nhiều cây cối, xong rồi thảm xanh để cho chúng mình có thể ngồi picnic đi ra, hoặc là cho trẻ con này là vui chơi, tại vì ở đằng kia thì sẽ có cả một khu vui chơi cho trẻ con nữa. Nói chung là bọn mình thấy khá là thích, tại vì là những cái trải nghiệm như thế này ấy, thì nó sẽ gần gũi với cả thiên nhiên, với là mình nghĩ là Cam cũng sẽ thích những cái lúc mà kiểu được trải thảm picnic như này, kiểu xem phim là mình thấy rất là nhiều rồi đúng không? Walk with me. Let's leave the past behind. Walk with me. There's something else we need to find. Say you'll go, don't make me wait. There's no need to hesitate. Let's make footprints in sand. Let's make miracles. Come hold my hand. Sáng nay thì mình sẽ qua City ở Brisbane để thuê xe, để cả nhà sẽ tự lái xuống Gold Coast. Bãi City ở đây thì khá là nhỏ, nhỏ hơn ở khi mà mình thuê ở Paris khá là nhiều. Đây là những cái giấy tờ mà các bạn sẽ cần này. Thứ nhất là bằng lái xe Việt Nam còn hạn này. Thứ hai là một cái thẻ credit card cứng mà phải có tên của mình nha. Thứ ba là hộ chiếu, và thứ tư là cái bằng lái xe International. Đầu tiên là mình chỉ định thuê một cái 5 chỗ có cốp rộng hoặc là 7 chỗ thôi ấy. Nhưng mà ví dụ như chiếc này thì cái cốp nó quá là bé, bọn mình sẽ không để vừa được vali, mặc dù trong xe khá là dài. Cho nên là cuối cùng là mình chốt đơn cái Kia Carnival này. Thì bây giờ thì giống như thủ tục mọi lần thôi, là mình sẽ phải quay xung quanh xe xem nó có bất kỳ cái vết xước họ kia hay là như thế nào không. Chiếc xe này khá là mới chạy được khoảng 6.000 cây. Dù nó là nằm bên tay lái nghịch so với cả Việt Nam là ở bên phía phải. Việt Nam thì mình lái là sẽ bên trái xe đúng không? Nhưng mà kiểu chân phanh chân ga thì vẫn y nguyên là như vậy. Cũng hơi lo lắng một chút tại vì cái xe này nó dài quá. Bây giờ thì mình sẽ đi về để đón hai mẹ con nhé. Rất may hôm nay cũng là ngày Chủ nhật nữa, cho nên là đường phố vắng lắm. Ở bên Úc ấy thì khi mà các bạn tham gia giao thông, kể cả khi các bạn ngồi trong xe mà dừng đèn đỏ thì cũng không được sờ vào điện thoại. Luật khá là nghiêm, cho nên là mình cũng sẽ không xài ha. Xong rồi, bây giờ thì bọn mình sẽ cho vali xuống dưới xe ha. Ok, đây mình cũng đã gửi lại lời nhắn cảm ơn với chủ nhà. Hôm nay là sáng Chủ nhật và bây giờ thì bọn mình vừa mới lấy xe xong. Hôm nay thì bố Kiên thuê được một cái xe siêu to. Bọn mình thì đi Kia Carnival rất là nhiều rồi, nhưng đây là lần đầu tiên bọn mình lái. Nó khá là to và bên này thì sẽ còn đi nghịch chiều nữa. Cho nên là hy vọng là ngày hôm nay thì bọn mình sẽ có một chuyến đi thật là suôn sẻ đến Gold Coast. Từ đây xuống đấy thì sẽ mất khoảng tầm 45 phút cho đến 1 tiếng lái xe. Trên đường mà bọn mình đi thì bọn mình sẽ còn ghé qua một cái công viên rất là hay để cho Cam vào nữa. Bye bye, tòa nhà bọn mình ở đây này mọi người. Bye bye. They were in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air, he would stare at her in class, and she would try to act cool, but it was obvious, like Bọn mình cứ bảo với nhau là không biết bao giờ thì sẽ có cơ hội kiểu lái xe road trip các thứ ở nước ngoài, xong đấy là chở Cam. Xong rồi từ lúc mà mình đi là tháng 6, bây giờ đang là tháng 11 là bọn mình đã thực hiện được cái kế hoạch đấy rồi. Nói chung là rất là vui.
ở đây đang báo là khoảng 16 phút nữa thôi là bọn mình đến nơi rồi đấy, thì sẽ tạt qua luôn, chơi luôn. Xong đấy thì tại vì 3 giờ chiều thì bọn mình mới được nhận phòng ở căn hộ Airbnb đó, cho nên là bây giờ thì bọn mình sẽ thay đổi kế hoạch là bọn mình sẽ đi công viên luôn. Đông đấy nha. Ngoài chụp cái vòng xoay đèn trang trí. Ở đây thì sẽ có rất là nhiều những cái trò cảm giác mạnh mọi người ạ. Mọi người nhìn thấy mấy cái dây này nó dài thế, cái dây cảm giác mạnh nó dài thế. mình đặt ở trên Klook ấy thì sẽ còn có cả cái voucher giảm giá, cho nên là nó sẽ chỉ còn có 4,3 triệu cho 3 người thôi, và cái này thì mình có thể chơi cả một ngày luôn. Rất là tiện đấy là ở bên này thì mọi thứ và Công nhận. mình có thể sử dụng Apple Pay được, cho nên là mọi người nhớ là sử dụng Apple Pay để mà đi du lịch các thứ thì mình thấy cực kỳ tiện. Hay là sang mình mà Warner Bros. Movie World Gold Coast là một công viên giải trí theo chủ đề điện ảnh lớn nhất ở nước Úc, mở cửa vào năm 1991. Nơi đây thì sẽ đưa du khách bước vào thế giới của Warner Bros. Và DC Comics với hàng loạt những trò chơi, show diễn và trải nghiệm rất là độc đáo. Như mọi người có thể thấy thì ở đây điểm nhấn nổi bật nhất đó chính là những cái tàu lượn siêu tốc rất là đình đám. Bên cạnh đó thì các gia đình cũng có thể tận hưởng những cái không gian cũng rất là vui nhộn. Không chỉ có trò chơi ở Movie World còn có những cái show đóng thế cũng rất là nổi tiếng. Công viên mở cửa từ 10 giờ sáng mỗi ngày và có đầy đủ những cái tiện ích như là bản đồ xe đẩy, khu ẩm thực và có nhiều sự lựa chọn vé rất là linh hoạt. Nếu các bạn là người đam mê những cái trò chơi cảm giác mạnh, yêu điện ảnh hay đơn giản là muốn một ngày tràn ngập niềm vui thì Movie World Gold Coast sẽ mang đến cho các bạn những cái trải nghiệm rất là đáng nhớ. muốn có xe này. Cam mua xe này cho bố đi. Cam mua xe này cho bố ha. Ba giờ 30 thì sẽ có diễu hành nha mọi người. Đây thì sẽ có những cái nhân vật của Warner Bros. Thì sẽ diễu hành ở đây. Có Flash không nhỉ? Anh thích, trong hội này anh thích Flash nhất. Flash tôi vợ nghĩ hơi khó đấy. Đầu bố hơi to. Bố chỉ úp vào mà thôi. Ui, hợp đấy bố. Hay em tiện bố như này bố lái xe. Này mũ cho trẻ em mà bác, đâu phải cho tôi. Scooby-Doo. Yêu nhỉ. Mấy cái này yêu ghê. Nhưng mà nhân vật hoạt hình của họ làm đẹp ha. Trông nó không bị dại. Có rất là nhiều những trang phục dành cho bé nào mà muốn hóa thân thành các nhân vật này mọi người. Anh thấy cũng đáng yêu á. Có cái gì đấy? Ở đây là This one too? Move around. Ở từng nào thành kiểu. Yeah, maybe not. Wow. Ôi. Cẩn thận. Bên cạnh khu vui chơi dành cho người lớn ý, thì mọi người có thể thấy đây là một cái khu dành cho các bé nhỏ hơn dưới 10-12 tuổi. Trong này thì có những cái trò chơi nó cũng rất là nhẹ nhàng thôi để cho những bé hơn thì có thể chơi được. Còn khu ở bên ngoài kia thì dành cho người lớn ha. Thêm một lượt nữa thôi là chúng mình sẽ đến turn của chúng mình. Không có gì để sợ hết. Chúng ta làm được. Cam thấy thế nào? Sợ. Nhưng mà Cam thấy ok không? Được. Tôi đã dự bác ý thành công. Không easy. Nhưng mà cũng sợ nha. Mát không Cam? Trên này mát không? Qua đây chắc là sẽ hơi buồn cười. Qua đấy. đây sẽ có ảnh của nhà mình. Đâu từ từ xem nhá.
xem. À đây, hai mẹ con đây. Mẹ cười tươi đấy hả mẹ? Tay vẫn giữ con. Mặt cam này, vô chi. Mẹ cười tươi. Gõ mõ. Có sợ không? Bố thấy mát mà. Nhưng mà thực ra là nó cũng sẽ có vài đoạn nó bị hẫng với là nó lượn ý. Nhưng mà lúc xong ra bảo chứ cũng được đấy. Mạnh. Cam nó chơi mấy cái này giỏi ghê. Thế là lại có thú bông mới. Cái tôi lại muốn chơi trò vớt vịt. Cái vịt này sẽ vớt, sau đó thì để cộng điểm vào để xem là điểm của bạn được bao nhiêu thì sẽ được cái đồ, cái quà tặng tương ứng ấy. Wow. Nhưng mà mấy con gấu bông này siêu to. Tiếp đi Cam. That's a medium water. Cam được small. Con này xinh á? Cũng xinh đấy. Cái nhỏ xinh này kiểu dễ mang đi hợp lý đấy con. Dạ. May mắn không? Về đi ăn trưa ha. Bữa trưa của bọn mình là bọn mình sẽ ăn bánh taco bò. Của Cam là cả bánh sandwich trứng, ngũ cốc và một cốc frappuccino chocolate. Quá chất lượng rồi. Đây. Chiến lợi phẩm à? Chiến lợi phẩm hôm nay. Đã rất là thích em khủng long này. Chung là ở trong này thì cũng rất là vui. Có nhiều hoạt động mà tự nhiên hôm nay mình đi ngày này, hôm nay lại kiểu sợ mưa nhỉ, không nắng. Nhưng mà kiểu nhiều mây lại mát nữa. Mát mẻ, thích chứ còn thực ra nếu mà trời nắng xong rồi ngồi mà xếp hàng chơi các trò chơi thì mình nghĩ là sẽ rất là nhanh bị oải. Nó sẽ kiểu quay lên hình chụp ảnh ấy các thứ, mình nghĩ là nó sẽ đẹp hơn. Nhưng mà đi thời tiết này thì cực kỳ dễ chịu. Với cả là hôm nay chủ nhật nhưng mà mình thấy nó cũng chưa đến giờ đông đúc lắm. Bởi vì mình nghĩ là mọi người sẽ thiên đi về tầm chiều tối để có những cái diễu hành này, rồi có những cái hoạt động buổi tối hơn. Sao đấy? Xinh lắm, có cả tôm về series đấy Cam. Đây mình. Con Ôi, vịt này siêu xinh luôn, cốc đẹp lắm mọi người ạ. Ơi xinh quá. Movie World, Scooby-Doo. Wow, tuổi thơ dữ dội. Bọn mình đã chuẩn bị đến nơi rồi. Lần này thì bọn mình cũng thuê một căn Airbnb ở trong một chung cư mà mọi người nhìn thấy không, là nó ở ngay sát bờ biển như thế này. Ok, bọn mình đã đến nơi rồi. Bây giờ cho mọi người xem căn nhà này nhé. Căn nhà này cũng là một căn nhà mà bọn mình nghĩ là sẽ rất ấm cúng. Đây, đây là cái sảnh chỗ bố kia đang đứng, đi là một cái sảnh chính để đi vào. Ở trong này là Khu giặt. Khu giặt rất là tiện, nhất là khi mà mọi người đi dài hoặc là đi với cả con nhỏ thì có máy giặt máy sấy là rất tiện. Gì đấy? Ở đây có sân tennis bố ạ. Có thể cho Cam xuống chơi được. Khi mà vào đây một cái thì mình sẽ có ngay phòng ngủ chính ở bên tay phải. Ở đây thì cũng sẽ có toilet khép kín luôn.
Đây là phòng ngủ giường lớn mọi người ạ. Thì cái giường này nó chỉ là giường queen, giường này là giường 1m4. Giường này giường 1m4. Và bên này thì là hai cái táp đầu giường trông cũng khá là ấm cúng, có đèn ngủ các thứ. Ở đây thì mình thích một cái đấy là cái căn hộ này nó phòng nào cũng sẽ có cửa sổ, nên là sẽ rất là nhiều Căn góc. Căn góc à? Ở trong này thì sẽ có một cái toilet ở phía bên trong này, thì chỗ này sẽ có điện này. Không, cái đấy để ok, trông cũng sáng sủa. Chỗ đi vệ sinh với cả phòng tắm đứng. Đấy thôi, ở phía bên này thì sẽ thêm một cái toilet nữa. Nói chung là bọn mình đi nhà 3 người nhưng mà lúc nào cũng phải yêu cầu tối thiểu phải có 2 cái toilet. Rộng nhở? Toilet này trong này rộng rãi, thoáng mát. Không thoáng chứ không mát. Nói chung là ở đây họ cũng lắp cả quạt trần các thứ, trông cũng rất là mát mẻ. Nhưng mà lúc đầu thì bọn mình không hề nghĩ là cái khu bếp này nó rộng như này. Có tủ lạnh này. Tủ lạnh có cắm không mẹ? Có cắm. Ok. Có tủ lạnh luôn này. Sau đây thì họ cũng sẽ chuẩn bị cho mình đồ đạc, bếp các thứ để cho mình có thể nướng. Ở bên này thì sẽ có một cái phòng ngủ có 2 giường đơn nữa. Đây, cho mọi người xem nhé. Ôi, giường này siêu bé luôn. Giường này là giường khoảng tầm 80 phân. Gia đình đi với cả 2 đứa con ấy. Ôi, cái giường cũng chỉ nằm thẳng luôn đấy. Nhưng mà được cái là ở đây thì cái ban công nó trải dài chạy quanh nhà luôn. Cũng khá là thích. Con khỉ đang đợi mẹ order đồ ăn. Đây, mọi người có thể nhìn thấy là ở bên này thì sẽ có mấy căn chung cư, tại bọn mình thuê chung cư mà. Với cả bọn mình thuê tầng thấp để có thể nhìn thấy view biển được đẹp hơn. Xong rồi đây là khu vực phòng khách của bọn mình sinh hoạt trong mấy ngày tới, và đắt giá nhất chắc là sẽ là khu vực ban công này. Ngày kia khi mà nắng lên ấy, thì bọn mình sẽ quay cho mọi người xem. Với cả ở Gold Coast này ấy, thì sẽ có một cái hoạt động mà mọi người rất thích ưa chuộng, đấy là lướt sóng. Thì khi mà nắng lên ấy, xong rồi sẽ nhìn thấy mọi người, đây là mọi người cũng đang có những người đi lướt sóng lúc mà ở giữa trên kiểu. Nói chung là biển khá là gần luôn đấy mọi người. Với căn này thì mọi người đi biển ấy thì mọi người thuê những cái khăn mà view thấp ở tầm trung thôi. Thì nhìn nghe tiếng sóng biển nọ kia cũng rất là dễ chịu. Đi bộ xuống biển của nhà mình ngay kia, ngay. Có một hàng xóm, một con vẹt màu sắc rất là đẹp. Đẹp nhờ. Thích không Cam? Cái đàn đây rồi. Ôi, màu lông đẹp quá. Đẹp nhờ. Lần đầu tiên mẹ được nhìn con vẹt mà ở ngoài không có lông nữa, nhưng mà tận cái đấy. Vì trời rất là mưa ấy, cho nên là bọn mình sẽ đi siêu thị. Và những cái ngày tới thì bọn mình cũng tính là làm gì ngon ngon ở bên bờ biển. Bọn mình sẽ phải mua hoa quả để ăn bù những ngày vừa rồi. Bọn mình đang tính là mua kiwi thì ở đây là 9.2 đồng. Kiwi vàng cho ngọt mẹ ạ. Mình cũng sẽ dự tính là mua một ít thực phẩm để mà về nấu cơm chẳng hạn. Giống như cái chuyến đi châu Âu để cho Cam trải nghiệm. Đâu à, bắp cải này là giống như bắp cải bố mẹ ăn bên châu Âu, nó hơi cứng. Cabbage green. Nhưng cũng được Cam ơi. Cũng được nếu con thích ăn nhá. Lạnh không con? Ôi rồi tay con lạnh thế. Mua gạo mua mì nhá. Ở đây không có đường đúng không? Có nước mắm là tuyệt vời rồi. Thế là Cam sẽ được ăn cơm thịt rang và bắp cải xào các bạn. Giống như đi châu Âu ấy, bọn mình cũng mua thêm gạo này, trứng, thịt,
mắm để về nấu cơm. À, Cam có nước của Cam hả? Vui không Cam? Hả? Xem cái mặt vui nào. Xem cái mặt vui nào. Con có chọn snack gì đấy con ăn không? Cinnamon roll. Có một người sẽ không bao giờ chê món này. Mẹ ơi! Thật ra là bình thường ngoài những cái việc mà đi những cái địa điểm du lịch ra ấy, thì bọn mình cũng muốn cho Cam trải nghiệm những cái này. Tại vì thực ra là không phải lúc nào cũng có cơ hội để mà đến những cái nơi mà có đông những cái người bản địa, rồi xem họ sinh hoạt như thế nào, họ ăn uống ra làm sao. Cam cũng thắc mắc với mình là tại sao người ta không ăn cơm giống Việt Nam mình, tại sao người ta không có mì gà cá giống như Việt Nam mình, tại sao không có phở, các thứ mà người ta ăn nhiều bánh mì thế, hoặc là ăn nhiều pizza, nhiều khoai tây chiên thế. Thì tất cả những cái đấy thì bọn mình cũng có thể là cho Cam nhìn thấy trực tiếp, nhìn thấy tận mắt, và sau đó thì bọn mình sẽ giải thích cho con. Thực ra chắc là bọn mình không có nấu ăn nhiều đâu, tại vì là giỏi lắm chắc được 2 bữa thôi, nhưng mà bọn mình nghĩ là quan trọng nhất là cái trải nghiệm. Thực ra cái tiền mà mình đi mua đồ như này có khi còn đắt hơn mình đi ăn ngoài. Nhưng mà bọn mình nghĩ là mất công thuê một căn Airbnb có bếp biết các thứ rồi, và quan trọng là cái trải nghiệm này thì mình nghĩ là rất là khó để mà có được. Nên là bọn mình vẫn muốn thử. Thật ra là bọn mình cũng không phải là cho bạn ý trang bị để sau này bạn ấy đi du học, hay là để bạn ý không ở Việt Nam, hay là không ở cùng bố mẹ nữa các thứ đâu, không cao xa đến mức đấy đâu mọi người. Mà đây nó là một cái mà mọi người hiểu không, là dù ở trong hoàn cảnh nào ấy thì chúng ta vẫn có thể thích nghi được, chúng ta vẫn có thể sống được, thậm chí là sống tốt luôn. Đó, tất nhiên là sẽ có những cái mà nó không thể như ở nhà mình, nhưng mà khi mà mình đã đến một nơi mới thì mình sẽ phải thích nghi như thế nào, mình sẽ phải sống như thế nào. Rồi những cái việc ăn uống hàng ngày như thế này nó cũng là một cái trong những cái việc mà sinh hoạt cơ bản của một con người cũng cần phải biết đấy mọi người. Cho nên đây cũng là những cái dịp mà bọn mình cho Cam biết được những cái này. Yeah, khỏe quá. Như đây là phải bia đâu. Cầm cái cầm bút, đúng không? Đó, đúng rồi. Có đồng chí quay bố kìa. Quay bố làm gì? Quay bố thì bố mình cho ăn cơm à? Đúng rồi. Không là nhịn hả con? Đúng rồi. Bác ơi, bác vào trong nhà vệ sinh, bác lấy cho mẹ một cuộn giấy vệ sinh ra. Ngày thứ hai bọn mình ở Gold Coast, trời vẫn mưa mọi người ạ. Sáng nay thì nó hửng nắng một tí, thế nhưng mà xong bây giờ đang là 10 giờ thì trời lại tiếp tục mưa. Bọn mình sẽ đi SeaWorld để ngắm gì Cam? Với cả gì nhỉ? Đúng rồi, đấy. Thế nên là bây giờ thì bọn mình sẽ đi nha. Hy vọng là chiều nay trời sẽ hửng để bọn mình có thể đi ra biển.
Hôm nay là thứ hai mà cũng khá là đông mọi người ạ, cho nên là mọi người nhớ mua vé online trước cho bọn mình nha, nếu không thì đến thì sẽ phải xếp hàng rất đông. Cá heo này đã mở chưa ta? Thì chúng ta sẽ đi xem chim cánh cụt nha. Ngay từ cổng vào thì mọi người sẽ thấy là có khu vực của chim cánh cụt ở đây. Bọn mình không biết là những cái bạn mà đang kiểu nằm ở trên những cái sỏi như này là các bạn có phải đang ấp trứng không? Tại vì đúng cạnh luôn luôn có một bạn đang gọi là Trông. trông. Khu vực nuôi chim cánh cụt thì là một trong những nơi đầu tiên mà các bạn có thể nhìn thấy khi mà tới SeaWorld. Ở đây thì người ta nuôi hai loại chính, đó chính là King Penguin và Gentoo Penguin. Đây là một khu trưng bày ở trong nhà, mô phỏng môi trường sống cực lạnh cũng như là lý tưởng cho loài chim cánh cụt. Hôm bọn mình tới thì đúng vào hôm mà chim đang ấp trứng, chim đực sẽ là con ấp, còn chim cái sẽ là con đứng bên cạnh để bảo vệ cũng như là để kiếm ăn, rất là dễ thương luôn. Ngay bên cạnh khu chim cánh cụt là khu trưng bày các loài sứa. Ở đây có rất là nhiều những cái loài sứa biển mà lần đầu tiên bọn mình nhìn thấy luôn, trông vừa lạ vừa đẹp, và đặc biệt là ở bên cạnh mỗi bể sứa thì sẽ có những cái thông tin về loài để cho chúng ta có thể nghiên cứu. Nói chung là thích lắm mọi người ạ. Mưa rất là to luôn mọi người ơi. Mong là một chút nữa thì sẽ tạnh để mà bọn mình có thể đi tiếp. Mình đang xem thì có một vài những cái show ở ngoài trời, ví dụ như là cho cá heo ăn này, xong đấy rồi là gì đấy, đây là con này là con gì Cam nhớ không? Bọt biển à? Đấy, nói chung là những cái show ngoài trời, ôi xong rồi còn có cả là con này Hải là cẩu. con hải cẩu. Đấy. Thì tất cả những cái show này thì nó đang là diễn ra ở ngoài trời. Mình sẽ gửi tới mọi người một vài những thông tin về SeaWorld ở Gold Coast nhé. SeaWorld thì chính thức khai trương vào ngày 30 tháng 10 năm 1971, rất là lâu rồi đúng không mọi người? Ở đây thì họ rất là chú trọng vào công tác cứu hộ động vật biển. Ngoài ra thì cũng sẽ có trung tâm nghiên cứu và cứu hộ riêng. Họ nhận các sinh vật biển khi bị thương, sau đó thì nuôi dưỡng, chữa bệnh rồi thả lại về biển khi có thể. Hiện tại ở đây có rất là nhiều những cái khu trưng bày động vật biển này, đường trượt nước, khu nghỉ dưỡng SeaWorld Resort. Yêu ấy. Phải cho vào hơi khó. Còn mình có thể cho nó vào đây nhưng mà khó quá. Không thích màu nào? Cam từ nãy giờ Cam rất là thích một bạn cá heo, thế nhưng mà Cam cứ bảo là đắt lắm, Cam không muốn mua. Hỏi cái gì Cam cũng thôi mẹ ơi đắt lắm, nên là mình quay lại mình mua cho Cam con cá heo này. Kiểu nàng thích từ nãy đi mấy cửa hàng rồi chỉ thích mỗi con này thôi, hỏi mua con gì cũng thôi mẹ không mua đâu, con nhiều đồ chơi với tốn tiền. Yêu ơi là yêu, thì mình sẽ quay lại mình mua cho Cam con này để làm kỷ niệm. Mở ra đi. Yêu lắm. Mưa một cái là bọn mình đi sang khu vực của cá heo, rất là gần. Đây là lần đầu tiên cả nhà mình nhìn thấy cá heo ở cự ly gần như thế này. Nói chung là các em rất là dễ thương luôn mọi người ạ. Và không phải chỉ có chúng mình đâu. Mình cảm thấy rằng là tất cả những du khách khi mà tới đây thì họ đều thích ở khu vực cá heo này cả. Các em cá heo này cũng rất là dễ thương và có rất là nhiều dịch vụ để chúng ta có thể tương tác cùng với cả các em mình nhé. Tới đây thì mọi người sẽ rất là thích cái hồ cá heo này. Tại vì là các em ý thì rất là dễ thương và mình thấy rằng là ai thì cũng thích và cũng mê cá heo cả. Đó thì ở đây sẽ có những cái dịch vụ mà để cho trực tiếp mà chúng ta sẽ cho ăn. Đây giống như các bác bên kia. Đó thì nên là nếu mà ai muốn đây và trải nghiệm trực tiếp cho cá heo ăn thì mọi người cứ thử xem sao ha. Đầu tiên Cam nhìn thấy cá heo ở ngoài đời đúng không? Cái tốc độ xoay nó sẽ phụ thuộc vào mình. Chúng ta đã quá già để chơi những trò Tình luôn. Cam xoay tít tò lò lên.
Ồ, đây là chỗ gấu Bắc Cực này mọi người. Hình như là bạn ấy đang không có ở đây. Đâu rồi? Không Bố nghĩ là em ấy ngủ mất rồi. Tức là tiếc bọn mình muốn xem gấu Bắc Cực ấy, nhưng mà có vẻ như là hôm nay thì không thấy gấu đâu. Bọn mình nghĩ rằng là hôm nay người ta không biết là người ta không mở hay là như thế nào. Tiếc ghê. Sâu phết đấy chứ nhở. Ôi, đuôi con cá đuối này dài chưa? Mọi người có thể nhìn thấy là view ở bên trong rất là đẹp luôn. Đẹp lắm mẹ ạ. Siêu đẹp luôn đấy mọi người. Kiểu như là cái bể rất là lớn mà. Thế này mà lúc nào nó còn nắng ấy bố nhở? Hay là rùa biển. Ơi mẹ. Khi nào mà còn nắng ấy, chiều xuống ấy sẽ rất là đẹp. Đúng rồi. Wow, con cá mập to dã man. I had everywhere else to go but here. But for some mysterious reason my feet was directed to you, my dear. I had wished I could stay away, rid my thoughts of you some way. Bây giờ cả nhà mình đang ở trong một trong những khu rất là trung tâm của Gold Coast. Đấy chính là Surfer Paradise và Paradise Central. Chắc là ai đến Gold Coast thì đều biết cái khu vực này cả. Bây giờ thì bọn mình sẽ tìm một cái nhà hàng nào đó để ăn trưa ha. Sẽ vào một hàng có tên là Hero Sushi để ăn trưa. Là một dạng kiểu sushi băng chuyền đấy mọi người. Gọi một bát mì nóng, ăn hơn trời rét rét, ăn cho ấm. Là một miếng nước súp nào, thể hiện sự ngon lành xem nào. Quá là tuyệt vời luôn. Sau khi mà ăn trưa xong thì trời đã nắng rồi mọi người ơi. Nắng lên một cái trông đẹp hẳn ha mẹ nhá. Ngày mai thì dự báo thời tiết sẽ còn nắng nguyên cả ngày nữa, cho nên mình nghĩ là ngày mai sẽ là một ngày đẹp trời. Kia là tòa Sky Point. Mọi người có thể lên trên đó để mà ngắm cảnh view toàn thành phố cũng sẽ rất là đẹp. Surfer Paradise thì là một địa điểm du lịch rất là nổi tiếng nằm trong thành phố Gold Coast, bang Queensland, Úc. Đây là một trong những trung tâm du lịch với sự pha trộn giữa bãi biển rộng này, các tòa nhà cao tầng, khu mua sắm, giải trí và quán bar. Surfer Paradise Beach thì kéo dài hàng km luôn, rất là lý tưởng cho việc tắm biển này, đi dạo hay là lướt sóng. Nếu như mọi người đến Gold Coast và muốn tìm một cái địa điểm trung tâm này nhộn nhịp nhất thì nhớ ghim cái địa điểm này lại nha. Bọn mình ăn uống ở đây, vui chơi ở đây, xong rồi cả nhà lại còn thưởng thức kem các thứ ở đây. Nói chung là trong một cái không khí rất là mát mẻ, cộng với cả cái tiếng sóng biển và có những cái sự nhộn nhịp của phố phường xung quanh nữa, cảm giác rất là thích mọi người ạ. Mà từ đây về cái chỗ mà bọn mình thuê Airbnb không có xa đâu mọi người, chỉ có mỗi 5 phút đi bộ dọc theo đường bờ biển thôi, cho nên là gần lắm. Nếu mà mọi người muốn trung tâm thì mọi người cứ lấy đây để làm mốc nha. Buổi chiều hôm đó thì rất tiếc là trời mưa rất là to luôn, cho nên là bọn mình cũng không có nhiều những cái hoạt động gì cả. Bọn mình chỉ có đi về và sau đó thì cả nhà ăn tối cùng với nhau tại phòng thôi. We got time on our side. We're in a state of hope. I need you on my fire. I want you to know that every time you're away, Cho mọi người xem quang cảnh ở Gold Coast buổi sáng khi trời đã nắng. Phải thế này thì mới xứng đáng là một trong những bãi biển đẹp nhất ở Úc chứ. Kiểu như là trời nắng rồi mọi người thì kiểu biển xanh này, cát trắng này, xong rồi cảnh vật xung quanh nó rất là đẹp luôn. Những cái cảnh là lúc nãy bọn mình quay cho mọi người xem lúc sáng sớm ấy, mọi người đã đi tập thể dục rất là sớm. Và hôm nay kiểu khi có nắng lên thì biển cũng sẽ ấm hơn, cho nên là cảm giác là các hoạt động ở trên biển mọi người sẽ nhiều hơn. Đó. Sáng hôm nay thì thời tiết đẹp trời hơn hẳn rồi mọi người ơi. Hôm nay cũng là ngày cuối bọn mình ở đây. Bây giờ thì bọn mình sẽ đi đến một cái tòa nhà có tên là Sky Point. Ở đây thì bọn mình sẽ có một cái view nhìn từ trên cao, nhìn toàn thành phố luôn. Rất là may là ngày cuối bọn mình ở đây thì trời nắng đẹp, trời trong xanh, cho nên là hứa hẹn là chúng mình sẽ có một cái cảnh nhìn toàn thành phố rất đẹp. Bọn mình gửi xe ở ngay dưới hầm của Sky Point và bây giờ thì bọn mình sẽ đi thang máy để lên trên ha.
Bọn mình đã mua vé online trước rồi. Bây giờ thì bọn mình sẽ check vào bên trong thôi. Chúng ta sẽ ở Q1 đây mọi người là 322m, tháp Eiffel là 300m. Đây là một vài những cái so sánh với cả những cái tòa tháp khác ở trên thế giới. Ta có ghi là lên 77 tầng chỉ mất có 38 giây thôi. Đó. Làm sao? Wow. Ở đây thì mọi người có thể ngắm được toàn cảnh bãi biển rất là đẹp luôn mọi người ạ. Có rất là nhiều người đang lên đây để check in ở trên này. Nhà mình luôn. Thấy là nhà mình không ta? Skypoint thì nằm ở tầng 77 và 78 của tòa Q1 Building ở Surfer Paradise. Đài quan sát thì cách mặt đất khoảng tầm 230m. Từ đây thì mọi người có thể nhìn thấy toàn cảnh 360 độ ở Gold Coast, thành phố này, bãi biển cũng như là các vùng nhà nội địa. Skypoint thì sẽ mở cửa vào 7 giờ 30 sáng đến 9 giờ tối. Đây là đài quan sát duy nhất bên bờ biển ở Úc vì nằm ngay trên đỉnh của Q1, nhìn ra bãi biển Surfer Paradise rất là đẹp. Dành cho bạn nào muốn mạo hiểm hơn thì có thể tham gia Skypoint Climb, leo ở bên ngoài tòa nhà Q1 lên cao hơn nữa, lên tới 270m so với mặt đất. Trải nghiệm này thì sẽ kéo dài khoảng tầm 90 phút và sẽ đẹp nhất khi mọi người đi vào thời điểm hoàng hôn nha. Ở trên đây thì mình có thể nhìn thấy bao quát thành phố Gold Coast ở phía này. Thì thực ra là mình thấy là nếu như mình không có điều kiện để mình đi tham quan hết ý, thì mình ngắm ở trên cao này là mình có thể dễ hình dung ra cái địa hình ở đây. Nói chung là ở đây họ quy hoạch nhà trông rất là đẹp luôn mọi người ạ. Với cả là mọi người nhìn thấy không, là ở đây mọi người làm theo kiểu dạng là cái nhà ven sông, biết các thứ sẽ có một cái bể bơi, xong đó sẽ có thuyền để đi ra bến cảng cái gì đấy, trông rất là chill. Ở đây có những cái kính kiểu như là ống nhòm siêu bự luôn ấy, để cho mọi người có thể zoom lên và nhìn được cảnh rất là xa. Nếu như mọi người mà muốn lên đây để thưởng thức cà phê với cả ngắm cảnh thành phố thì cũng hoàn toàn được nhé. Tại vì ở đây thì sẽ luôn có cả các dịch vụ ăn uống ở trên này. Đấy, có ngồi bàn sát với cả mép cửa kính để cho chúng ta có thể nhìn được toàn cảnh. Sau khi mở Skypoint xong thì bây giờ bọn mình sẽ đi qua Chinatown. Bọn mình được rất là nhiều bạn nhắn tin cho là ở Gold Coast thì cũng có Chinatown và cũng có nhà hàng Việt Nam cũng khá là ngon. Hiếm khi mà bọn mình có dịp tới đây cho nên là bọn mình cũng muốn qua ăn thử. Nói chung là khi mà trời nắng lên ấy mọi người, thì là cảnh vật xung quanh được thay đổi hoàn toàn 180 độ luôn. Nói chung là bọn mình cảm thấy rất là may mắn, bởi vì là ngày mai thì bọn mình cũng sẽ về lại với cả Brisbane rồi, cho nên là may quá là ngày hôm nay và ngày mai thì dự báo trời sẽ nắng đẹp. Thành ra là hôm nay thì bọn mình muốn là sẽ đi được nhiều hoạt động nhất có thể. Bọn mình rất là vui tại vì mỗi khi mà bọn mình đến bất cứ một thành phố nào, dù là mới hay là dù là quen thuộc, thì bọn mình cũng nhận được rất là nhiều tin nhắn của mọi người. Có thể là các bạn ý đã từng du lịch ở đấy hoặc là mọi người đang sinh sống ở đấy, và rất là vui bởi vì là các bạn follower của gia đình Cam Cam dễ trái. Mình cảm giác như là mọi người có mặt ở khắp mọi nơi luôn. Đặc biệt là Úc nha. Khá là bất ngờ tại vì có rất là nhiều bạn sinh sống ở bên này, và thậm chí là mọi người sinh sống bên này, mọi người về lại Việt Nam rồi thì mọi người vẫn direct cho bọn mình, và mọi người chỉ cho bọn mình rất là nhiều những cái chỗ để cho bọn mình có thể trải nghiệm, từ ăn uống cho đến vui chơi giải trí, hay là những cái lưu ý khi mà bọn mình đặt chân tới Úc. Cảm ơn mọi người rất là nhiều, mặc dù là bọn mình không có trả lời kịp hết được cho mọi người, nhưng mà hy vọng là mọi người xem được vlog này thì bọn mình muốn cảm ơn mọi người rất là nhiều vì đã luôn support bọn mình. Bọn mình đỗ xe ở ngay bên đường này. Mọi người nhìn, nếu mà nhìn thấy cái bảng này nhé mọi người, là đây 4P này, meter 9 giờ đến 5 giờ chiều. Thì có nghĩa là từ 9 giờ đến 5 giờ chiều thì mọi người sẽ có thể đỗ được ở đây từ thứ 2 đến thứ 7. Và có cái chữ meter ấy kìa, là mọi người sẽ phải thanh toán tiền ở cái cột meter này. Đó, mọi người sẽ phải thanh toán tiền ở cái cột này ha. Tránh cái việc mà bọn mình đi Paris và quên không thanh toán và không thể nào thanh toán được tiền ấy. Thì đây có cái cột này ngay bên cạnh và bọn mình đã thanh toán thành công rồi. Ở đây thì bọn mình thấy có rất là nhiều hàng ăn đồ Á chắc chắn rồi, Chinatown mà. Thấy có một vài cái loại như là Vietnamese coffee cái thứ. Ok. Đây thì có món bò né giống như là Việt Nam mình với mọi người, cho nên là mình gọi để ăn thử. Mẹ Loan thì là cua sốt ớt và bánh croissant. Còn Cam thì là bánh mì với chuối Nutella và mật ong.
uống kèm với cả ice chocolate. Đấy là mình chọn là sẽ gửi xe 1 tiếng là sẽ mất khoảng 4 đô mọi người. Nên là bây giờ còn khoảng 20 phút nữa bọn mình tranh thủ đi vòng vòng ở đây. Tại vì là ngày hôm nay thì bọn mình rất là chủ động và đi mọi thứ đến tận chiều tối để xem hoàng hôn ở trên biển cơ, cho nên là rất thoải mái thời gian. Ở đây thì mình thấy có rất là nhiều những cái quán cà phê rồi hàng ăn uống đồ Á, cho nên là những bạn nào mà đã quá thèm đồ châu Á thì mọi người có thể đến đây để ăn. Sao con cứ bóp bóp cái này. Mình đang thấy có một hàng trà sữa ở bên này, mình sẽ sang mua thử. Cái bút điện mà. Chuyên gia trà sữa uống thử cảm nhận được bố nào. Như nào? Trên thang điểm con hay chấm. Sau khi ở Chinatown Gold Coast thì cả nhà tiếp tục di chuyển khoảng tầm 40 phút đến địa điểm tiếp theo. Địa điểm này sẽ là một trong những nơi mà bọn mình cực kỳ lao mong chờ khi mà tới Gold Coast. Có những điều gì thú vị thì mọi người tiếp tục theo dõi vlog nhé. Đối diện bãi gửi xe thì sẽ là Currumbin Wildlife Sanctuary. Đây là một trong những cái địa điểm mà bọn mình rất muốn đưa Cam đi khi mà tới Gold Coast. Tại vì ở đây là một cái khu bảo tồn động vật thiên nhiên mọi người ạ. Ngày xưa là ông ý để mà tránh cái lũ vẹt nó làm phiền những cái trang trại gần đây ấy, thì ông ý đã đến đây và ông ý dụ cái tụi vẹt này ra đây và cho ăn ở tại đây. Sau dần ý thì khi mà tụi vẹt nó tập trung rất là nhiều về đây thì nó sẽ trở thành một cái khu gọi là sao để cho mọi người có thể đến để mà xem chúng nó trực tiếp ở một cái cự ly rất là gần, và dần dần thì nó thành một cái khu bảo tồn và để mọi người đến tham quan. Đây vào năm 1947, không phải 71 mình nhầm. Yeah. Koala kìa Cam ơi. Ở trên đỉnh kìa. Một em koala đang ngủ rất đáng yêu. Đây cho mọi người xem. Mà nó cũng cuộn như thế nhở? Người đi nhé, mọi người chú ý là những con thằn lằn này, những con tắc kè này, kỳ đà. Mình cũng không biết chính xác con này là con gì, nhưng mà nó ở khắp mọi nơi luôn ấy, cho nên là đi cả tận dẫm vào đuôi, tiếp các thứ vào người nó. Ở khu bảo tồn Currumbin thì có rất là nhiều những cái chuồng gấu koala, và bọn mình thấy rằng là những con gấu ở đây nó rất là dễ thương luôn ấy, kiểu nó năng động chứ nó không chỉ có ngủ cả ngày ở trên cây như những chỗ khác đâu. Ôi đẹp quá. Chà, đẹp nhờ. Đâu đâu đâu. Nhờ. Nhờ. Đi đâu đấy? Wow. Đồng chí biết quay vlog à? Đồng chí ơi. Wow. Mình khá là thích môi trường ở đây, tại vì là môi trường ở đây rất là thiên nhiên luôn đó mọi người. Đây mọi người trông này, chúng ta có thể vào ở bên trong những cái lồng chim như thế này. Đó, vào hẳn một cái lồng lớn nhé. Sau đó thì chúng ta sẽ quay chụp, rồi có thể đứng rất là gần với cả các loài động vật. Đây là sơ sơ những cái loài động vật ở đây này mọi người. Chúng ta sẽ có cả capybara này, khỉ này, vẹt, nhím, thỏ, koala, kangaroo, đà điểu, cá sấu, rất là nhiều loài vật ở đây. Anh cảm giác đây đúng nghĩa là một khu bảo tồn đấy nhà mẹ nhờ. Họ làm siêu thiên nhiên và họ đơn giản họ chỉ quay lại thôi ấy.
Thật sự là cái không gian ở đây đem lại cho bọn mình một cái cảm giác cực kỳ là dễ chịu. Mọi người tưởng tượng nhá, cái lúc mà bọn mình đi nhiệt độ chỉ khoảng tầm 18 độ thôi này, mát lạnh, có nắng khô ráo, rồi ở đây nhiều cây cối, không khí lại trong lành và yên tĩnh nữa. Thực sự đem lại cho bọn mình một cái cảm giác vô cùng là khoan khoái. Ngoài việc là chúng ta sẽ đi ngắm những con thú ra thì ở đây còn có cả các khu công viên nước hay là những cái trò chơi ở ngoài trời như thế này để cho các bé có thể vận động. Cái buổi chiều ở Currumbin là một trong những cái buổi chiều mà bọn mình thích nhất trong suốt cái hành trình mà bọn mình đến Brisbane và Gold Coast. Cái con vật mà mọi người đang nhìn thấy ở trên hình thì có tên là Tasmanian Devil. Ở đây thì có rất là nhiều con nó bị bệnh, bị thương, sau đó người ta mang về đây nuôi này, chăm sóc, sau đó thì họ thả lại tự nhiên. Đây là một trong những loài động vật có túi ăn thịt lớn nhất còn sót lại. Cảm ơn Cam. Bây giờ vào đây thì chúng mình sẽ được gặp những bạn gì nhỉ Cam nhỉ? Đúng rồi, kangaroo này, capybara này. Nói chung là chúng mình sẽ được kiểu như là chạm vào tụi nó luôn. Như kiểu chúng ta cảm giác vào công viên Kỷ Jura ấy nhỉ. Xong rồi mở những cái này ra ở bên trong kiểu có khủng long ấy. Mình nghe ôi, thích quá. Không khí ở đây tuyệt vời luôn. Capybara siêu bự không Cam? Hai con capybara rất là bự luôn, kiểu cũng gần đến cuối giờ rồi ấy. Người ta bắt đầu kiểu dọn dẹp những thứ chuồng các động vật. Siêu xinh mọi người ạ, yêu lắm. Ở đây thì mọi người có thể nhìn các con vật này ở một khoảng cách rất là gần. Nhưng anh đây anh cũng khuyến cáo là không nên quá gần và không có những con vật có thể chạm vào được, nhưng có những con vật thì không. Và ví dụ như là cái loài trồn này thì mọi người phải cách tối thiểu là khoảng tầm 1 đến 1,5 mét. Và chú ý là không chạm vào vì nó có thể cắn. Khi đến đây thì mọi người đừng bỏ qua một khu nào nhé. Mọi người lên càng cao ấy, thì ở trên này sẽ lại càng đẹp và càng nhiều loài vật thiên nhiên hơn nữa. Nói chung là Cam thích lắm mọi người ạ. Từ nãy giờ cứ đi tự khám phá nọ kia biết các thứ. Cuối cùng là Cam đã được trực tiếp gặp Wombat. Hello. Cam rất là thích Wombat tại vì là trước Cam có học ở trên lớp rồi. Hôm trước thì em Wombat ở kia đang ngủ, còn em này thì hôm nay thì Ôi siêu xinh. ôi ôi kìa, giống anh Chun đấy. Chúng mình cũng biết được là cái khu vẹt này cũng là một trong những khu rất là đẹp ở đây, cho nên là mọi người đừng bỏ lỡ ha. Đẹp không mẹ? Sẽ không được cho ăn cũng như là chạm vào về. Oh wow. Đây zoom lên cho mọi người coi. Màu đẹp nha. Wow. Cam ở trên đầu Cam này. Đây này. Xinh á. Xinh hay xinh luôn. Cam là đang có nhu cầu là đi xem chó dingo, là một loài chó hoang ở Úc mà Cam rất thích. Thế Cam nhìn theo bản đồ xem, bố nghĩ là chúng ta sắp tới rồi. Ok. Mọi người biết gì không, hôm trước thì vì Cam thích quá cho nên là bọn mình đã tìm hiểu ấy. Đây, 5 con dingo. Dingo thì là một loài chó hoang ở Úc. Loài chó này thì đã xuất hiện ở Úc từ 3 đến 4 ngàn năm trước. Đây là một cái giống chó được mang từ Đông Nam Á sang. Đó, cho nên các bạn sẽ nhìn thấy nó khá là giống chó kiểu chó ta Việt Nam mình ấy. Đó, nhưng mà đây là một loài chó lai sói nhé mọi người. Đó. Cam rất là thích dingo.
Và bản thân là cái em xe mà bọn mình thuê ấy, bọn mình cũng đặt tên là Dingo. Đây, Dingo đây. Vui không con? Thỏa mãn chưa? Cam thì siêu yêu chó rồi cho nên là tất cả những gì liên quan đến chó thì Cam đều thích cả. Trông giống con Mick ấy. Mick. Bốn bàn chân bạn ấy trắng hết nhỉ? Thôi như vậy là bọn mình đã có hơn 2 tiếng đồng hồ trải nghiệm siêu vui ở đây. Đầu tiên bọn mình cứ nghĩ là ở đây thì sẽ 5 giờ đóng cửa thì sẽ thoải mái hơn. Nhưng mà ở đây thì chỉ 4 giờ đã đóng cửa. Bây giờ thì đã là 4 giờ rồi cho nên cả nhà mình đang đi bộ ra ngoài. Nói chung là khu này rất là rộng. Và quan trọng nhất là cái cảm giác mà khi mà đi xem các con thú ấy, mang lại cho mình rất là thích luôn. Rất là gần, rất là thiên nhiên. Mà nó đúng là một khu bảo tồn đấy mọi người, chứ không phải đơn giản chỉ là những cái khu nuôi nhốt. Cho nên là xem thích lắm. Điều quan trọng là Cam bảo là đi 2 tiếng ở đây tuy là cũng mệt đấy, nhưng mà rất là xứng đáng. Tại vì là mình được nhìn kiểu cận cảnh, phải nói thực sự là cận cảnh các loại thú luôn. Mà nói chung là cái khoảng cách nó rất là gần luôn. Thích Bọn nhỉ? mình là người lớn và bọn mình cực kỳ thích luôn đấy. Thích lắm. Cho nên là nếu như mọi người mà đưa các bé thì mọi người nhớ là đến khu này nha. Như bây giờ cảm giác như cả nhà chỉ có một mình Chẳng còn ai nữa. Đây này mọi người nhìn này, xung quanh công viên này là mọi người đã đóng cửa hết và mọi người đi ra hết rồi. Tiếng chim bắt đầu rét nữa chứ. Thôi đi ra ngoài thôi. Ngoài thăm thú ra ấy thì ở trong này sẽ còn có cả những cái khu để cho mọi người leo trèo, kiểu như là ở trên cây ấy. Nói chung là rất là thích, nhưng mà bọn mình không có đủ thời gian để mà trải nghiệm. Nên là nếu như mọi người đi thì mọi người nhớ là đi sớm lên một chút nha. Thank you very much. Take a leap of faith. Run with me. Clouds go by in the sunset high. Come home with me. Rio à? Đấy phải Rio không? Từ đấy mà. Say, would you like to spend your day with me always? Mọi người có thể nhìn thấy ở đằng kia là chỗ Surfer Paradise, là chỗ bọn mình ở và là trung tâm của Gold Coast. Đó, còn đây bọn mình đang ở khu vực này thì một chút nữa thì sẽ có hoàng hôn từ phía này. Có rất nhiều người họ mang những cái thảm ra đây để mà họ trải. Họ ngắm biển, họ ăn uống, họ picnic. Đấy, ở đây cũng có một cái bàn. Ở đây bọn mình có thể ngồi đây và bọn mình cũng có mang đồ để picnic luôn. Thì nếu mà tí nữa mà mọi người mà muốn ngồi ở dưới thảm cỏ thì vẫn có đồ để ngồi. Đến chiều ở đây mọi người ta sẽ dắt rất là nhiều chó ra, mà kiểu như cái bãi cỏ này rất là rộng lắm, mà mọi người kiểu thân thiện với động vật. Rồi mọi kiểu mình nghĩ đây là một cái văn hóa mọi người. Và cái chiều đến là người ta sẽ ra đây ngồi ngắm cảnh, ăn uống. Chúng rất là thích luôn. Hey darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Hey darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car, leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city, let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday, baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey, come on now and take my hand. Đây là cái phía tây, là phía hoàng hôn đấy mọi người. Đó, đây là mình đang leo lên cái đồi này.
Nói chung là cũng không nhiều dịp là đến Gold Coast, cho nên là mình muốn trải nghiệm được nhiều địa điểm nhất có thể. Chính ra nhiều khi nghĩ lại thì bọn mình thấy rằng là ở Gold Coast 3 ngày mà dính mất 2 ngày mưa thì bọn mình lại trân trọng cái ngày nắng cuối cùng này hơn. Mọi người xem đó, thì mọi người sẽ thấy là cả gia đình mình rất là tận hưởng cái ngày hôm nay, cùng nhau long dong đến những nơi mình muốn, những nơi mình thích để ngắm được những cảnh đẹp cũng như là tận hưởng những cái cảm giác tuyệt vời nhất. Trong một buổi tối se lạnh thì mình nghĩ rằng là sẽ không có gì tuyệt vời hơn là cả nhà sẽ cùng nhau đi ăn món Việt Nam. Chắc chắn rồi, đó chính là phở. Các bạn làm việc ở quán ăn thì cũng là người Việt, và trong cái thời tiết se lạnh mà có một bát phở nóng như thế này thì không còn gì tuyệt vời hơn. Sau một ngày hoạt động hết công suất thì cả nhà cũng thấm mệt. Bây giờ chúng mình sẽ ăn thật là no và sau đó về nhà nghỉ ngơi thôi. Kết thúc những ngày ở Gold Coast đồng nghĩa với việc là hành trình của cả chuyến đi Úc của chúng mình cũng sắp kết thúc rồi. Và ngày mai chúng mình sẽ quay trở lại Brisbane để chuẩn bị bay về lại Việt Nam. Bọn mình đã dọn dẹp xong xuôi. Bây giờ đang là 9:30 thì cả nhà mình sẽ đi xuống biển ha. Bye bye căn nhà nha. Bye bye căn nhà đã cho bọn mình rất là nhiều những cái kỷ niệm đẹp tại Gold Coast. Rồi. Luyến mê ha, tại vì là bọn mình ở đây tính ra cũng là 4 ngày 3 đêm. Tại vì là sao ở đây có tụi vẹt nữa. Thành ra là lúc mà mình đi thì mình chưa kịp kiểu gặp chúng nó lần cuối. Và hình như là bọn mình cũng rất may mắn, chứ còn bình thường thì không phải lúc nào thì tụi vẹt nó cũng tập trung đông như thế mọi người. Hiện tại là người ta đang có một cái biển là gọi là cấm bơi ấy mọi người. Tại vì là sóng rất là to, gió rất là to luôn. Cát rất là đẹp, cát rất là mịn luôn đấy mọi người. Nước siêu lạnh. Trong vắt luôn. When the moon is bright, the dreams are on your side. When the stars are lit, they try to catch your eye. Is it destiny or just beginner's luck that I found you? Now the moonlight dances gently over you. I have never found the peace inside my mind. I got nothing here that keeps me in line. In a messed up world, it's Rất là đẹp, bao la, rộng lớn luôn và rất là thiên nhiên. Đây là một khu bảo tồn có tên là Kumbaba. Đây là một nơi mà có rất là nhiều những cái bạn ở Úc lâu bạn bảo là nếu mà bọn mình có đến Gold Coast thì hãy qua đây, tại vì ở đây lại cực kỳ là thiên nhiên luôn. Và bây giờ bọn mình đang để xe ở đây, bãi xe ở bên ngoài như thế này, và cả nhà sẽ đi bộ vào bên trong bìa rừng kia. Thì đây là một nơi mà có kangaroo và gấu quá là tự nhiên. Thế bây giờ chúng ta cùng đi vào trong. Đây là bản đồ ở đây, và chúng ta sẽ đi cái đường này này mọi người, cái đường dọc này là chúng ta đi cái đường này vào. Ở đây thì mọi người thường là đi hiking rất là rộng. Ở chỗ này đi bộ đường dài rừng ở đây, nhưng mà chắc khả năng là bọn mình chỉ đi ngay ngoài ở đây thôi. Theo nhà sinh vật học Loan Hoàng thì bảo là ở đây có rất là nhiều phân của kangaroo, nhưng mà hiện tại là đang không nhìn thấy có con kangaroo nào ở đây thì bọn mình đi. Tại vì bây giờ bọn mình đi đúng vào là 12 giờ trưa luôn. Đây là khu vực của gấu koala. Đi vào trong nhá. Nào, ở đây cây rất là cao, xem ảnh thì người ta bảo là phải nhìn ngước cổ và tìm. Rất là khó. Nó nhiều gấu đấy, nhưng mà tại vì là chúng nó ở cây cao ấy, chứ nó không phải là như trong vườn thú hôm qua. Cho nên là mình phải đi vào cái vườn cây này để mình xem nó đang bậu ở cây nào. Kìa, bố nhìn thẳng tay mẹ, bố đúng không? Mẹ nhìn mới nhìn được, bạn ấy ẩn ở trong cái thân cây này. Đây. Bố đứng chỗ mẹ là bố nhìn thấy luôn. Đây. Ôi, bé tí ở trên này này. Ôi, nó ngủ vắt vẻo cao ấy nhở. Trông hơi nguy hiểm á. Mà bình thường mấy cái con này mà mình nhìn thấy ở trong chỗ vườn thú ấy, thấy cũng vụng về mà. Leo tít lên cao như thế không sợ. Sao hả Cam? Tên nhỉ? Tên là gì? My name is Koala.
Nanya Niari Borobi. Ơi. Qua la thì không thấy với thêm một con quạ. Vô tay con quạ màu đen kia. Thích không ca? Mẹ con à, gia đình à? Nhìn thấy có một em kangaroo nhỏ ở đằng kia không? Rất là xinh luôn đấy. Bọn mình đang đặt mấy anh ở đây để quay em kangaroo kia. Yêu ấy. Các thấy kangaroo không? Xinh nhở? To dã man kia kìa, mọi người có thấy em ấy không? Đó, rất là đáng yêu luôn. Bây giờ tại vì là bọn mình đi đúng vào tầm trưa cho nên là chúng nó không chạy ở ngoài sân. Cảm ơn con. Thank you. Cho nên là các em kangaroo em thì không chạy ở ngoài sân. It's the same old sound in the same old town. I wake up early with a sigh. The morning breaks to leave behind the night I need to get me by. Safe and lonely. It's the same old sound for days to come. I close the blinds and carry on. I'm not afraid to stay away. What comes around can stay unfound. Hội này ở trong tự nhiên ấy mọi người, xúc động luôn ấy. Thật sự rất rất đẹp luôn. Vậy bọn mình cũng bảo là nhìn ở trong công viên nó sẽ là một kiểu, nhưng mà khi mà mình nhìn kiểu ở ngoài thiên nhiên như này nó lại là một kiểu khác ấy. Bây giờ bọn mình chuẩn bị về là khoảng gần 2 giờ chiều thì nó mới ngủ trưa dậy mọi người, xong rồi ra ăn cỏ từ ngoài này. Cam chiều nay đi là hơi bị thích luôn đấy. Nhà không kêu mệt mà thích kiểu khám phá này, mọi người ngó nghiêng này. Như vậy là chúng mình đã chính thức phải nói lời chào tạm biệt với cả Gold Coast để quay trở lại Brisbane. Chuyến đi này cho cả gia đình mình rất là nhiều những cái trải nghiệm thú vị. Mình nghĩ rằng là với những ai mà yêu thiên nhiên, cỏ cây, hoa lá thì thông qua những thước phim của gia đình mình thì cũng có thể cảm nhận được cái điều đó. Video thì cũng chỉ thể hiện được một phần nào đấy rất là nhỏ thôi. Cho nên là nếu mà có cơ hội thì mọi người hãy thử đến Brisbane, thử đến Gold Coast để có những trải nghiệm của riêng mình nhé. Sau 40 phút lái xe thì bọn mình đã quay trở lại trung tâm thành phố Brisbane. Còn nhớ rất là nhanh, chỉ khoảng gần 10 ngày trước thôi thì bọn mình còn rất là bỡ ngỡ khi mà tới thành phố này. Nhưng mà đến giây phút này thì lại sắp phải nói lời chia tay rồi. Những ngày cuối này thì bọn mình chọn thuê một căn Airbnb ở bên kia bờ sông. Bọn mình đi qua cây cầu cổ Story Bridge ở thành phố Brisbane và đến với khu New Farm, một khu vực ít du lịch hơn ở Brisbane. Bọn mình đã đến căn hộ thứ mấy trong chuyến đi này? Căn hộ thứ 3 ở trong chuyến đi lần này rồi. Room tour cho mọi người coi cái căn hộ này nhé. Cái căn hộ này là một cái căn hộ mà mình nghĩ rằng là nó nằm trong khu phố cổ. Khi mà bọn mình lên đây thì bọn mình cũng không có thang máy luôn, chỉ có đi thang bộ thôi. Ok, mời mọi người vào nhà. Căn hộ này thì nhỏ nhắn thôi nhưng mà rất là xinh xắn mọi người ạ. Nó cũng chỉ có một mặt bằng thôi. Đây mình sẽ mở 0.5 lên cho mọi người coi. Nào Cam giới thiệu đi, đây là khu vực gì? Vừa mới vào sảnh thôi thì bọn mình sẽ có một cái không gian phòng khách ở đây rất là ấm cúng. Và mình thích cái căn nhà này đấy là nó cực kỳ nhiều ánh sáng luôn mọi người ạ. Ở đây thì sẽ là không gian bếp, có một cái bàn ở đây để 4 người nhà mình tối nay sẽ ăn 3 người nhà mình tối nay sẽ ăn tối ở đây. Ở đây sẽ có một cái view xuống đường, tại vì nó chỉ ở tầng 2 thôi mọi người, cho nên là sẽ nhìn ngay view xuống dưới đường rất là xinh luôn. Ở giữa trước dưới nhà thì có một cái cây. Hôm trước mình search cây này là gì nhờ? Cây phượng đỏ. Cây phượng đỏ. Lửa nhầm. Cây phượng lửa. Rất là xinh. Cái dãy phố này người ta trồng cực kỳ nhiều cái cây phượng lửa này. Đó, và ở đây thì sẽ có một cái căn bếp rất là đầy đủ tiện nghi ở đây. Trong 3 cái căn hộ bọn mình thuê thì mặc dù căn hộ này thì có cái căn bếp nhỏ, thế nhưng mà tất cả các cái đồ dùng rất là tiện nghi luôn. Tại vì là mấy hôm vừa rồi Cam cũng thèm cơm rồi chứ ăn mãi pizza với cả
hamburger thì cũng chán rồi đúng không? Nên là tí nữa thì hai mẹ con mình sẽ còn đi siêu thị nữa. Ở trên này cái trần nhà mọi người nhìn thấy không? Là người ta vẫn là còn cái rầm bằng gỗ như thế này. Thế cái này làm kiểu style gì? Style châu Âu hay là style Bắc Âu theo Cam. Ở đây có bức tranh con vẹt này Cam này. Đây là một cái phòng ngủ nhỏ đầu tiên. Căn phòng thứ hai thì mọi người nhìn này, nó giống như một căn áp mái. Không phải giống mà nó là một căn gác mái luôn mọi người ạ. Áp mái luôn. Đây, cửa sổ trời trên này sẽ mang ánh sáng vào đây. Gì đây hả Cam? Rất là xinh luôn. Cái toilet ở đây thì cũng có máy giặt máy sấy đầy đủ luôn. Nói chung mọi mình rất là thích thuê những cái căn hộ mà nó đầy đủ tiện nghi như này. Khi mà mình đi dài ngày hoặc là mình đi với cả con ấy thì cực kỳ là tiện luôn. Mình sẽ mang xe qua lại để trả ha. Cảm ơn Dingo rất là nhiều vì đã cho cả gia đình mình có một chuyến đi an toàn. Bây giờ thì mình cũng giống như lúc đi mọi người, mình sẽ phải check lại một lượt xem xe có bị xước xát hay là bị làm sao không. Tất cả những cái trắng trắng mọi người nhìn thấy đây chỉ là bám bẩn thôi nha. Ôi cái khu này rất là thích luôn mọi người ạ. Nó cực kỳ là yên tĩnh luôn ấy. Thích không Cam? Bây giờ thì hai mẹ con mình đang đi bộ, đi tìm siêu thị gần đây. May quá chúng ta đi không có bản đồ nhưng chúng ta vẫn tìm ra. Ủa nhưng mà nó có mở cửa không ta? Ồ đây là mặt sau rồi, mình phải đi lên mặt trước rồi. Cam có muốn vào đây xem trước không? Trong lúc mà đợi bố tìm đến. Thiệp Giáng sinh đấy Cam. Chưa đến Giáng sinh nhưng mà không khí Giáng sinh đã tràn ngập Úc rồi. Mình đi trả xe về thì có hẹn hai mẹ con ở siêu thị. Nói chung khu New Farm này siêu thích luôn đấy mọi người. Nếu mà các bạn muốn trải nghiệm cuộc sống local với cả có nhiều hàng quán ở đây. Thèm cơm không con? Hôm nay là đêm cuối bọn mình ở Úc. Và tối ngày mai thì bọn mình sẽ ra sân bay để đi về. Nếu bạn nào đã theo dõi gia đình Cam từ lâu ấy thì cũng biết rằng là ngoài cái việc mà bọn mình sẽ đến những cái địa điểm du lịch nổi tiếng thì bọn mình cũng muốn khám phá cái cuộc sống ở địa phương. Chắc là sẽ cũng có nhiều bạn thắc mắc là tại sao đã mất công đi du lịch rồi mà cả cứ khám phá những cái cuộc sống địa phương này làm gì mà không chỉ đến đi chơi những cái khu vực nổi tiếng thôi. Thú thực là ở mỗi địa điểm thì bọn mình nghĩ rằng là đây sẽ không phải là lần đầu tiên bọn mình tới ấy, mà bọn mình sẽ còn quay trở lại nữa. Và không biết ở đây đã có ai có cái cảm giác là đi du lịch nhưng mà tại vì là đặt ra một cái mục tiêu là đi quá là nhiều nơi, cho nên cái chuyến du lịch đấy tự nhiên nó trở thành một cái chuyến đi nó rất là áp lực. Mình nghĩ đi như vậy thì nó sẽ không còn gì là vui nữa. Bọn mình đi như thế này ấy, thì vừa có đủ cái sự trải nghiệm, vừa có đủ cái sự thoải mái, và mình nghĩ rằng là ở mỗi địa điểm bọn mình tới thì đều có những cái cuộc sống rất là thú vị. Chính vì vậy mà bọn mình cũng muốn khám phá những cái điều đó. Đây là bữa tối nay của bọn mình. Tối cuối ở Úc. Vẫn có bắp cải xào. Từ hôm sang đây lần nào nấu Cam cũng order bắp cải xào. Đố mọi người biết đây là cái gì? Đây là gì hả Cam? Dạ nước mắm á. Nước mắm, trứng chiên, tôm. Và lúc trưa thì mình có vào siêu thị Á, mình có mua cái thịt chiên này nữa. Bọn mình được giới thiệu đây là một trong những cái tiệm bánh khá là hot ở khu vực này. Em Cam thì ăn sáng ở nhà và không muốn đi cà phê ăn sáng với bố mẹ cho nên là ở nhà. Quán bánh này thì sẽ mở từ 6 giờ sáng và mình đã thấy có một vài cái loại bánh thì cũng đã hết rồi, mà bây giờ mới khoảng tầm 8 rưỡi.
Mình nghĩ rằng là hai vợ chồng đã có một bữa sáng địa phương cũng vui và cũng ngon đấy chứ. Sau khi mà ăn sáng xong thì hai vợ chồng mình đi bộ dạo loanh quanh cái khu New Farm này. New Farm thì nằm ngay cạnh trung tâm của Brisbane và chỉ cách vài phút di chuyển từ trung tâm thôi. Đây là một khu dân cư ven sông, yên bình nhưng vẫn rất là hiện đại. Ở đây thì được xem là một trong những khu đáng sống nhất ở Brisbane luôn đấy mọi người ạ. Ở đây thì chúng ta có thể dễ dàng bắt gặp những con đường ngập quán cà phê, bánh mì hay là bar theo phong cách châu Âu. Vibe vừa chill mà vừa sáng tạo lại vừa nhẹ nhàng, hay lắm mọi người ạ. Bọn mình thấy rằng là buổi sáng ấy mà đi dạo ở khu New Farm này rất là hay mọi người ạ. Rằng là đây là một nơi mà kiểu như là người dân bản địa họ sinh sống, dùng những cái thói quen của họ buổi sáng hàng ngày. Rồi các hàng quán san sát nhau rất là xinh xắn luôn. Cho nên là nếu mà đến Brisbane thì mọi người đừng bỏ qua đây nhá. Chỉ cách 1 cây số thôi từ chỗ bọn mình ở thì bọn mình đi ăn trưa tại một hàng đồ Ý. Hàng này bọn mình chọn là tại vì sẽ có view ra cái cầu Story, là một trong những cái cầu rất là cổ ở đây. Ở Brisbane thì mọi người sẽ nhìn thấy có rất là nhiều cây phượng. Khoảng 1 tháng trước khi bọn mình đi sẽ là phượng tím, còn bây giờ sẽ là phượng đỏ. Đấy, phượng này thì hoa phượng này giống hoa phượng ở Việt Nam. Bọn mình sẽ phải đi xuống cái cầu thang này và đi xuống cái nhà hàng ở dưới kia. Đó mọi người, thì như những cái ngày đầu ấy mình có nói với mọi người thì là dưới chân cầu Story này thì sẽ có một cái nhà máy bia. Thì ví dụ những bạn nào mà muốn uống bia tươi thì mọi người đến đây thì mọi người có thể chọn lựa nhá. Thì ở đây cũng có thể ngắm được view cầu, view thành phố và thưởng thức bia tươi đặc trưng ở đây nữa. Siao Papi, bọn mình sẽ đi ăn đây. Camera sử phía đằng này xem có view sông không. Hình như là nó có bàn ở sông đấy, và ngay dưới chân cầu luôn. Đây mình gọi cái này là ravioli tôm hùm với cả tôm nướng kiểu bơ tỏi mọi người. Story Bridge là một cây cầu thép dạng cantilever bắc qua dòng sông Brisbane. Cầu có chiều dài khoảng tầm 777 m với độ cao khoảng 74 m. Cầu được xây dựng vào năm 1935 và chính thức mở cửa vào năm 1940. Chia sẻ với mọi người thêm thì đây là cây cầu thép dạng cantilever dài nhất ở Úc. Bây giờ thì cả gia đình mình sẽ đi CityCast. CityCast thì là một cái phương tiện công cộng ở Brisbane. Đấy là những cái chuyến phà, những cái chuyến tàu ở trên sông Brisbane mọi người ạ. Đây là một cái phương tiện công cộng ấy, cho nên là mọi người có thể sử dụng giống như là xe buýt. Có nghĩa là mọi người sẽ tap cái thẻ Apple Pay hoặc là thẻ credit card của mọi người vào. Hoặc là có những cái loại thẻ dành cho cái phương tiện công cộng. Nhưng mà cả nhà mình thì sẽ dùng Apple Pay luôn. Nếu một điện thoại thì mọi người có cài nhiều thẻ ấy, thì mọi người có thể dùng cho nhiều người nhé. Chứ mọi người chỉ có cài một thẻ thì sẽ không dùng được cho nhiều người đâu. Từ đây thì cả nhà mình sẽ đi vào hướng này là hướng trung tâm thành phố vào Southbank mà ngày đầu tiên bọn mình tới đấy mọi người. Còn cái này thì đi về hướng bên ngoài, hướng xa hơn. Đó, kia đang có tàu đang đến rồi kìa kìa. Brisbane CityCast là một hệ thống phà chở khách dọc theo sông Brisbane. Phương tiện này thì bắt đầu hoạt động từ năm 1996. Tàu thì có lối lên rất là thuận tiện, gắn bó với cuộc sống hàng ngày của người dân ở đây. Ngoài ra thì với khách du lịch thì có thể ngồi ở boong ngoài để ngắm view. Boong tàu ở bên trong thì có chỗ ngồi rất là thoải mái. CityCast thì thường là sẽ chạy xuyên suốt cả ngày, giúp kết nối rất là thuận tiện. Ngoài việc là mọi người có thể thanh toán bằng Apple Pay thì mọi người có thể sử dụng thẻ GoCard là thẻ giao thông công cộng ở Brisbane để sử dụng nhé. Bọn mình chọn đi CityCast vào buổi chiều cuối cùng để ngắm lại toàn bộ thành phố này. Thuyền thì sẽ đi qua những cái địa điểm mà những ngày đầu tiên khi bọn mình đến Brisbane, bọn mình đã có những cái trải nghiệm ở đây. Từ bãi cỏ ven sông này, từ căn hộ có view toàn thành phố, cho tới khu Southbank mà cảm giác chỉ vừa mới đây thôi, mới nhận phòng vào những ngày đầu tiên. Vậy mà cuối cùng đã đến ngày cuối cùng và phải nói lời chia tay rồi. Mình nghĩ rằng là chuyến đi Brisbane và Gold Coast này đã để lại cho bọn mình rất là nhiều những cái kỷ niệm đẹp và sẽ cho Cam những trải nghiệm tuổi thơ cực kỳ là đáng nhớ. Mình muốn quay lại càng nhiều càng tốt
dựng vào video này càng dài càng tốt, tại vì đây cũng là một kỷ niệm của gia đình mà, để sau này khi mà Cam lớn hơn, chúng mình có già đi, xem lại cũng sẽ thấy rất là đáng quý. Cảm ơn mọi người rất là nhiều vì mọi người đã ngồi đây đồng hành với chúng mình xem đến cuối vlog này. Và nếu đã xem đến đây rồi thì mọi người hãy để lại cho bọn mình một comment, có thể là một con kangaroo này, một con koala hoặc bất kỳ một con vật gì đó, để cho bọn mình biết rằng là mọi người đã xem hết và ủng hộ bọn mình nhé. Cảm ơn mọi người rất là nhiều và hẹn gặp lại mọi người ở những vlog tiếp theo.